kịch bản sẽ không. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thánh thượng. Thánh thượng, chỉ cần người đóng ân thánh chỉ, sắc phong thần thiếp làm thiên hậu, về sau chúng ta nhị thánh lâm triều nhất định lưu danh sử sách. Người cứ ở hậu cung tận hưởng diễm phúc. Được, được. Dám ở nội cung làm càn. Chạy đi đâu? Đây là chúng cổ độc. Thiên, địa, huyền, pháp, vạn, tượng, giai, phá. Vân Yên, chẳng biết này. Chỉ có người đáng tin cậy. Thánh thượng, hoàng hậu đã hạ tỉnh cổ lên người. Bám muội đã lâu, thần chỉ có thể áp chế được một lúc. Cần thần làm gì? Kính xin bệ hạ lập tức hạ chỉ. Yêu nữ này cơ nhiên dám mưu đồ giết sạch huyết mạch hoàng tộc họ Triệu ta. Nào ngờ họ Triệu ta thiên mệnh sở quy, mệnh không nên tuyệt. Vẫn còn một. Vân Yên, chấm muốn sắc phong ấu tử của Ninh Vương Triệu Thừa Phong kế thừa tước vị Ninh Vương, mật chiếu cho hắn âm thầm phò tá hoàng tộc, khôi phục lại đại chu ta. Thánh thượng, nhưng ai cũng nói hắn là một tên ngốc. Kệ đi, miễn là hắn mang dòng máu hoàng tộc duy nhất của đại chu, chấm chỉ cần thân phận và huyết thống của hắn. Hắn chính là người lật đổ yêu hầu trên danh nghĩa. Thỉnh thánh thượng đóng ấn. Triệu Thừa khai. Vân Yên, liên quan đến sự sống còn của hoàng tộc đại chu, ta ban cho ngươi một mật chiếu, gả ngươi và Lệ Thanh Nguyệt thuộc Cẩm Y vệ cho Triệu Thừa Phong. Hai người nhất định phải đồng tâm hiệp lực phò tá Triệu Thừa Phong. Hắn ngốc, con của hắn chưa chắc đã ngốc. Thánh thượng, chúng thần còn phải sinh con với hắn sao? Vì đại chu, hai người hãy chịu thiệt thòi một chút. Với trí thông minh của các người, nhất định có thể thay đổi di truyền của con cháu. Không những không ngốc, mà con sẽ thông minh hơn. Cái này thần nhất định hoàn thành sứ mệnh. Hoa hoa, hoa hoa, hoa hoa, hoa hoa. Vân ca, khi nào huynh mới đến cầu hôn ta? Ta không muốn đợi thêm nữa. Ta không muốn gả cho tên ngốc đó. Hắn chán bỏ sự. Sắp rồi. Hôm nay muốn tên ngốc đó hủy hôn ước đi. Ta sẽ nhờ thiên hậu ban hôn. Thiên hậu là cô của muội, chắc chắn sẽ rất thương muội. Sau này đại chu này đều là vật trong túi của cô ta. Đến lúc đó ta cũng có thể ban cho chức thân vương. Muội sẽ là vương phi. Lại đây, hôn một cái nào. Hoa hoa, hoa hoa. Đang hôn rồi, không biết xấu hổ. Tên ngốc này, xa chỗ nào cũng có hắn. Đến đúng lúc lắm. Triệu Thừa Phong, hôm nay hủy hôn ước đi. Ký vào giấy hủy hôn. Ký tên. Đúng. Đồ ngốc, ngoan ngoãn ký đi. Nếu không, ta sẽ cho người ta không cho người ăn cơm. Ngươi là người xấu.
Không biết xấu hổ. Tên ngốc thối tha này, ngươi thả ta ra. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lấy bình hoa cho ta. Giết. Lũ yêu ma tà đạo các ngươi dám xâm phạm Trung Hoa, hôm nay sẽ khiến các ngươi có đến mà không có về. Năm nước chúng ta cao thủ võ lâm tề tiệu chỉ để giết ngươi. Hôm nay ngươi chắc chắn phải chết. Giết. Phá. Sống làm Nam Nhi Đại Hoa, chết làm linh hồn trung nghĩa của Trung Hoa. Chuyện gì vậy? Ta sống lại rồi. Đúng là một cặp tình nhân đẹp đôi. Thật sự coi kẻ ngốc dễ bắt nạt sao? Nếu đã sống lại một lần nữa, ta phải trở lại đỉnh cao, dẹp yên bất bình trên thiên hạ. Ngươi không bị hắn đánh chết chứ? Chết thì chết, dù sao cũng chỉ là một tên ngốc. Cho dù hắn có dòng máu hoàng tộc, nhưng cha hắn là Ninh Vương đã sớm qua đời rồi. Những người khác mang dòng máu hoàng tộc cũng đều bị giết sạch. Nếu không phải cha muội bảo vệ hắn, lại là một tên ngốc không có uy hiếp. Nếu không, hắn đã chết từ lâu rồi. Thừa Phong, là bá phụ có lỗi với con, không chăm sóc con tốt. Một anh hùng ta hổ thẹn với Ninh Vương điện hạ. Cha khóc cái gì? Chẳng qua chỉ là một tên ngốc, còn không bằng một con cẩu. Cha, người yên tâm, tên lúc này chết rồi, hôn ước cũng không còn hiệu lực nữa. Chờ ta sau này cưới được tiểu hầu gia, có thiên hậu chống lưng, tướng quân phủ chúng ta nhất định sẽ bay lên như diều gặp gió. Vãn Tuyết nói rất đúng. Một lão tướng quân, ta và Vãn Tuyết tâm đầu ý hợp, đã sớm tư định chung thân, mong lão tướng quân ân chuẩn hôn sự của chúng ta. Câm miệng. Thừa Phong của ta, xương cốt chưa lạnh, còn nằm ở đây, các người sao nỡ nhắc đến chuyện hôn sự. Một anh hùng, ta kính ông, gọi ông một tiếng tướng quân. Đừng tưởng nhà ta là quốc cứu, không xứng với tướng quân phủ nhà ông. Nói thật cho ông biết, ta đã xin thiên hậu ban hôn. Hôn sự này ông không đồng ý cũng phải đồng ý. Tướng quân. Cha. Vãn Tuyết, nàng yên tâm, không quá 3 ngày, thiên hậu nhất định sẽ có hành động lớn. Nàng theo ta, nhất định sẽ bay lên cảnh cao biến thành phượng hoàng. Tướng quân phủ cũng sẽ nhờ nàng mà gà chó lên trời. Vậy, hôn sự của chúng ta mau chóng làm thôi. Đúng là đồ đàn bà. Tên vô lại này đang lừa cô đấy. Chờ hắn thâu tóm tướng quân phủ, đừng nói phượng hoàng gì, lúc đó bán cô vào lầu xanh, cô còn phải đếm tiền cho hắn nữa đấy. Ai đang nói vậy? Dĩ nhiên là vị hôn phu của cô rồi. Ma. Thôi nào, ta chưa chết mà. Ngươi chưa chết sao? Mạng ngươi thật dai. Ngươi vừa rồi định giết ta, ta sẽ đi mách với hoàng hậu. Ai định giết người chứ? Này tên nhóc kia, ta chỉ đùa với người thôi. Đùa với tên ngốc. Đùa thôi. Đúng vậy. Đùa như vậy sao? Triệu Thừa Phong, ngươi làm gì vậy? Sao lại làm tiểu hầu gia bị thương? Hắn là cháu của thiên hậu. Hắn vừa nói đùa với tên ngốc mà, bị tên ngốc đánh. Nói ra ai tin? Triệu Thừa Phong, ngươi điên rồi sao? Tiểu hầu gia thân phận tôn quý, người đánh hắn sẽ bị xử cực hình đấy. Đừng quên, cô bây giờ là vị hôn thê của ta, lại đi bênh vực người ngoài, thật không ra dáng phụ nữ. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ngươi làm gì? Cô là mỹ nhân. Nếu cô là vị hôn thê của ta, vậy ta có thể động phòng tận hưởng trước. Ai thèm lấy tên ngốc ngươi. Nhờ phúc của hai người đập vào đầu ta một cái, ta tỉnh táo lại rồi.
Nhưng hai người sẽ xui xẻo đấy. Không thể nào. Thằng nhãi vẫn là thằng nhãi, sinh ra là thằng nhãi, cả đời là thằng nhãi. Ngươi không thể nào tốt lên được. Vãn Tuyết đã là người phụ nữ của ta, không đến lượt thằng nhãi như người nhúng trà. Ta khuyên ngươi mau hủy hôn đi, rồi quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta. Biết đâu còn giữ được toàn thây. Ta cho ngươi, cho ta thế nào? Cho ngươi chết không yên lành. Dám đe dọa ta. Ngươi, tên nhãi này, ngươi dám đánh ta? Đánh thì sao? Ta là con của Quốc Cứu, là học sĩ đường đường, Văn Viên Các. Đánh chính là loại hoàng thân quốc thích như ngươi. Đánh chính là loại quan nhị đại như ngươi. Ngươi chết chắc rồi. Tất cả vào đây. Bắt tên này, chém thành 18 khúc cho ta. Vâng. Lên đi. Sao có thể? Không những thông minh hơn, lại còn đánh giỏi thế này. Ngươi thử đe dọa ta nữa xem. Ngươi không ngốc cũng tốt, kẻo người ta cười ta chỉ biết bắt nạt kẻ ngốc. Đã vậy thì đừng trách ta, Tạ Lăng Vân ra tay tàn độc, còn dám đánh nữa. Triệu Thừa Phong, ngươi có biết tại sao chỉ có một mình ngươi sống sót? Trong chuyện này có âm mưu. Không sai, năm đó Ninh Vương vì tội mưu phản, cả nhà bị tru di, nhưng chỉ có ngươi, Triệu Thừa Phong, may mắn thoát nạn. Đó là triều đình thương ngươi còn nhỏ. Những người khác trong hoàng tộc, chỉ cần là người bình thường không ngốc, đều đã về với đất mẹ. Cho nên chỉ có ngươi, Triệu Thừa Phong còn sống. Bây giờ thì hắn đã không còn ngốc nữa. Mọi người đều thấy rõ. Đợi ta về tâu với Thiện Hậu, ngươi cứ chờ bị ban rượu độc đi. Ta nói ngươi này, ngươi trẻ tuổi không có võ đức gì cả. Nếu ta giết người ngay bây giờ, ngươi sẽ làm gì? Ngươi dám? Mau đứng dậy bảo vệ ta đi. Nếu còn hỗn láo nữa, ta sẽ bảo phụ thân ta xuất binh san bằng tướng phủ. Không chỉ ngươi, Mộc gia cũng sẽ cùng diệt vong. Thừa Phong, ngươi là người duy nhất của Ninh Vương phủ, không thể tùy hứng được. Thừa Phong, nam tử Hán đại trượng phu phải biết thò ra thụt vào, coi như thúc phụ. Có lỗi với Ninh Vương phủ nhà ngươi, vì an nguy của ngươi và vì cả chúng ta, tướng phủ, thì hãy ký vào bản hôn thư này đi. Mấy năm nay, Mộc thúc thúc không ít lần chăm sóc kẻ ngốc này, làm ngươi phải biết ơn. Được rồi, vì mặt mũi của thúc thúc, ta nhượng bộ một bước. Như nàng ta tham lam hư vinh, ghét nghèo yêu giàu, ta cũng chẳng thèm. Cho ta cây bút. Ngươi nói ai tham lam hư vinh, ghét nghèo yêu giàu? Ngươi chính là kẻ hèn nhát, còn giả vờ thanh cao cái gì nữa? Khôn ngoan thì mau ký đi. Này, ta nói cô có còn là người của tướng phủ không? Người ta vừa rồi nói muốn san bằng nhà cô, giờ cô lại vội vàng muốn dính vào. Được rồi, để ta dạy cô một bài học. Cái gì? Giấy hưu thê? Ngươi có ý gì? Ý gì? Nữ nhân như cô không xứng làm thê tử của ta. Nhớ kỹ là ta hưu cô, không phải hủy hôn. Ngươi còn chê ta? Đồ ngốc như ngươi thì nên cả đời ê vợ. Ngươi dựa vào cái gì mà chê ta? Chê cô? Cô nói đúng lắm. Hôm nay ta dù cưới nha hoàn này, cũng không cưới một Vãn Tuyết cô. Ngươi nói xem, ngươi có bằng lòng gả cho tên ngốc này không? Ta xem nào, ngay cả một nha hoàn hèn mọn xấu xí nhất cũng trướng mắt. Giả vờ cái gì? Tuy ta không biết mục đích của cô là gì, nhưng nếu cô không gả cho ta, ta sẽ nói với lão tướng quân cô là thích khách nằm vùng. Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Đừng giả vờ nữa. Lúc nãy đám thị vệ kia ra tay, ta đã phát hiện cô không bình thường. Không thể nào. Sao ngươi có thể nhìn thấu ngụy trang của ta? Hoặc là gật đầu gả cho ta, hoặc là thân phận bại lộ. Tự cô chọn đi. Tướng quân, nô tỳ nguyện ý gả cho Triệu công tử. Gì? Cũng được. Tốt, có người chăm sóc Mộc Thừa Phong rồi. Lão phu đồng ý. Ôi chao,
Hóa ra hai người đã sớm câu kết với nhau rồi. Xem ra người cũng không ngốc, còn biết tìm nữ nhân nữa. Người đâu? Mang sớ của ta, nhanh chóng về cung bẩm báo, nói rằng con trai Đinh Vương, Triệu Thừa Phong, đột nhiên thông minh ra không còn ngốc nữa, và rất thông minh. Ta muốn xem người có thể sống qua 3 ngày không. Còn nữa, cái con tiện tỳ Thiền Cận này, không biết điều, kéo nó xuống, chôn theo hắn. Không được, một tướng quân muộn rồi. Tất cả những điều này đều là do Triệu Thừa Phong tự làm tự chịu. Được lắm, Lê Thanh Nguyên nói với ta là đi làm nhiệm vụ bí mật, lại cải trang thành nô tỳ, thường xuyên ẩn náu tại phủ trấn quốc tướng quân. Quốc sư, Triệu Thừa Phong này hình như không ngốc nữa. Bây giờ xem ra, Triệu Thừa Phong này của thật thông minh, có thể nhìn thấu sự ngụy trang của Lê Thanh Nguyệt. Thánh thượng dùng hắn, của thật có tầm nhìn xa. Ngươi vào tuyên chỉ đi. Dạ. Thánh chỉ đến. Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Thánh chỉ đến rồi, thiên hậu chắc chắn là nghe theo lời ta, xử tử Triệu Thừa Phong, rồi hủy hôn ước này. Công công, người này chính là Triệu Thừa Phong. Hắn trước giờ giả điên giả dại, giờ lộ tẩy rồi. Đây chính là tội phi quân. Mau tuyên đọc thánh chỉ, trừng trị hắn, xử tử. Công công, đứa trẻ này chỉ là một kẻ ngốc. Nó chỉ là bị thương ở đầu, là hồi quang phản chiếu, vẫn chưa khỏi hẳn. Bây giờ nói gì cũng đã muộn. Triệu Thừa Phong, đây là cơ hội cuối cùng của ngươi. Bây giờ chui qua háng ta, ta sẽ bảo đao phủ. Khi chém đầu, làm cho gọn gàng dứt khoát, để ngươi bớt đau khổ. Không được, ta còn phải tiếp tục giả ngốc mới có thể bảo toàn tính mạng. Hoa hoa, hoa hoa của ta đâu? Ngươi dẫm lên hoa hoa của ta, đáng đánh. Mau mau bảo vệ ta, bắt tên ngốc đó lại. Hoa hoa, bọn chúng đều là người xấu, dẫm đau ngươi rồi phải không? Thật đáng đánh. Công công, người cũng thấy rồi, hắn dám ra tay giữa Thanh Thiên Bạch Nhật làm bị thương bà con Thiệt đáng chết. Giá ra tận mắt chứng kiến. Tên tiểu tử Ninh Vương Thế Tử Triệu Thừa Phong này vẫn còn ngây ngốc. Theo luật Đại Chu triều ta, kẻ ngốc gây thương tích, tội không đáng chết. Dù sao, hắn cũng đâu biết mình đang làm gì. Chuyện này không thể bỏ qua như vậy. Lần này Giá ra đến đây, việc tuyên chỉ là quan trọng nhất. Ân oán riêng của tiểu hầu gia, chớ nên làm ảnh hưởng đến thánh ân. Hoa hoa, thánh chỉ này rốt cuộc là gì? Chẳng lẽ bất lợi cho ta sao? Triệu Thừa Phong à, Triệu Thừa Phong, dù ngươi giả ngốc hay thật ngốc, thiên hậu cũng sẽ không bỏ qua cho ngươi. Đợi đến khi không còn hôn ước với tướng quân phủ che chở, ta dùng quyền thế ngập trời trong tay ta bóp chết ngươi như thế nào. Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế, chiếu viết: chấm nghe Ninh Vương Thế Tử Triệu Thừa Phong hiền lành trung hiếu, tài đức vẹn toàn, đặc biệt sắc phong Triệu Thừa Phong kế thừa tước vị Đinh Vương, vì nước tận trung. Khâm thử. Cái gì? Sắc phong Triệu Thừa Phong làm Đinh Vương? Sao có thể như vậy? Công công, có phải nhầm lẫn rồi không? Đây là thánh chỉ của hoàng thượng, ai dám làm sai? Chẳng lẽ các người ngay cả thánh chỉ cũng muốn nghi ngờ? Tiểu nhân không dám. Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Tiếp chỉ. Tất cả hoàng tộc hầu duệ đều bị yêu hậu giết sạch, chỉ còn lại mình ta là độc miêu. Tiếp thánh chỉ này, cách cái chết không xa. Triệu Thừa Phong còn ngây ra đó làm gì? Mau quỳ xuống tiếp chỉ. Muốn ta tiếp chỉ thì phải ban cho ta một kim bài miễn tử. Giá ra làm quan bao nhiêu năm, vẫn là lần đầu tiên thấy tiếp chỉ mà còn mặc cả. Triệu Thừa Phong, ngươi điên rồi sao? Ta vốn là kẻ điên, nhưng dù ta là kẻ điên, cũng biết cả hoàng thất, chỉ còn lại mình ta là độc miêu của Triệu thị, không có kim bài miễn tử. Ta sống không nổi 3 ngày, kháng chỉ bất tuân là phải chém đầu. Chém đầu ta, vậy thì ngay cả độc miêu cuối cùng không còn, cả thiên hạ Triệu thị sẽ rơi vào tay kẻ khác. Mạng ta một cái, chết cũng không tiếc, chỉ tiếc cho giang sơn rộng lớn của Triệu thị thôi. Cái này, vậy hôm nay ta sẽ thành toàn cho ngươi, chém đầu chó của người trước. Dừng tay.
Triệu Thừa Phong, người mau tiếp chỉ đi. Sau này ta phụ trách an toàn của ngươi. Mỹ nhân tuyệt thế, không biết đã kết hôn chưa? Vô lễ. Đây là quốc sư đại chu triều ta, Lạc tiên sinh. Đừng vô lễ. Quốc sư. Công công, ta thấy hắn không thể phò tá. Hay là lôi ra chém đầu đi. Ta tiếp. Tiểu hầu ra phải không? Gặp bổn đinh vương còn không quỳ xuống hành lễ. Triệu Thừa Phong, ngươi đừng mơ tưởng hão huyền. Cho dù ngươi được phong vương thì cũng là ngốc vương. Bổn vương là vương tước, ngươi một tiểu công tử hầu tước cũng dám nói chuyện với bổn đinh vương như vậy. Hạ phạm thượng, coi quốc pháp, đáng đánh. Triệu Thừa Phong, ngươi đắc ý cái gì? Cái tát này, thầy cha cô đánh cô. Thiền cận, ngu xuẩn. Triệu Thừa Phong, người đánh nữ nhân. Ta đánh cô là bởi vì cô đáng đánh, không phân biệt nam nữ. Nếu không phải để mặt trấn quốc phủ, ta càng sẽ không đương tay. Triệu Thừa Phong, người thu dọn hành lý. Chúng ta đi Ninh Vương phủ, không cần thu dọn nữa. Một tên ngốc, có thể có vật gì quý giá. Ta lập tức rời đi. Đồ ở đây, ta cái gì cũng không mang. Cáo từ. Dám để Lạc Vân Yên, nữ nhân đó, ở ngay trước mắt bổn cung làm loạn, còn để lão già lú lẫn kia tỉnh lại. Qua đây phong vương, một lũ phế vật. Thiên hậu bớt giận. Bớt giận có ích gì? Truyền thủ dụ của ta, Lạc Vân Yên quấy rối hậu cung, mệnh chấp Kim Ngô lập tức bắt giữ, đưa vào thiên lao. Ta muốn cho nàng ta sống không bằng chết. Thiên hậu vạn lần không được. Lạc Vân Yên thân là quốc sư, đề cử thiên hạ cung quan, trưởng quản cung đình tế tự, ngay cả toàn bộ đều nghe theo nàng ta. Thiên hậu muốn nhị thánh lâm triều, thủy liêm thính chính, cần tế thiên vấn tổ. Đến lúc đó vẫn phải do nàng ta chủ trì đại điển. Lạc Vân Yên vẫn không động được. Không động được. Một tiểu tiện nhân cũng không động được. Bổn cung còn làm sao? Lâm triều lý chính, thiên hậu, thánh thượng phong vương, tức là đã có người kế vị. Ninh vương tên ngốc đó, Triệu Thừa Phong một ngày chưa trừ, đừng hòng xưng thánh. Trước tiên phải trừ khử Triệu Thừa Phong mới là chuyện quan trọng nhất. Một tên ngốc bị vứt bỏ như giày rách, cũng xứng để bổn cung đích thân ra tay sao? Hắn ta chẳng phải được phong vương rồi sao? Vậy thì thay bổn cung truyền lệnh xuống, cho Ninh Vương phủ trong vòng 3 ngày nộp đủ 10 vạn lượng cống ngân. Nếu quá hạn, theo luật sẽ bị tước vương vị. Thiên hậu anh minh, việc này giao cho quốc cứu đi làm. Đánh một tên, nâng một tên. Đây là muốn nâng đỡ nhà họ Tạ lên rồi. Thiên hậu nước cờ này chơi hay thật. Nô tài minh bạch. Tên ngốc đáng chết này, thừa kế vương vị của Ninh Vương thì cũng thôi đi, lại còn được quốc sư Lạc Vân Yên để mắt tới. Lạc Vân Yên là tuyệt sắc giai nhân, hắn ta cũng xứng sao? Chẳng lẽ đúng là kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc? Thật sự để hắn ta lật thân được rồi. Hắn chỉ là một tên ngốc, lật cái thân gì? Đại chu này là thiên hạ của nhà họ Tả ta, ai cũng không cướp được. Nộp bổ sung cống ngân 10 vạn lượng. Triệu Thừa Phong là Triệu Thừa Phong, người của Nhiên vẫn là vui mừng quá sớm. Ở căn nhà lớn này có mỹ nhân bầu bạn, là một vương gia tiêu dao, cũng không tệ. Căn phòng này lâu rồi không có người ở, đều bị mốc rồi. Để ta tìm người dọn dẹp lại, rồi tìm thêm mấy nha hoàn cho người. Có quốc sư là đại mỹ nhân, làm vệ sĩ riêng cho ta, ta còn cần nha hoàn nào nữa? Người nói gì vậy? Ta khuyên người đừng mơ tưởng hão huyền. Quốc sư, cứ để hắn mơ tưởng một chút cũng được. Dù sao hắn cũng chẳng sống được mấy ngày nữa. Ai mà chẳng muốn mơ mộng giữa ban ngày chứ? Ta thấy là ngươi đang mơ mộng đấy. Nhìn bộ dạng đê tiện của ngươi kìa, chắc mơ thấy quốc sư đại nhân của ta rồi chứ gì. Giai nhân diễm lệ, quân tử hào cầu, quốc sư quốc sắc thiên hương, nghiêng nước nghiêng thành, là nữ thần trong mộng của biết bao nam nhi đại chu. Quốc sư,
Sao phải hạ mình? Phục vụ tên tiểu tử ngạo mạn này. Tạ Lăng Vân, người nói chuyện chú ý chút, ta nể mặt quốc cữu. Tha cho ngươi lần này, còn có lần sau, bản tọa tuyệt không tha. Lạc Vân Yên, cô đừng có không biết điều. Ta khuyên cô quay đầu là bờ. Bây giờ rời khỏi Triệu Thừa Phong, ta sẽ bàn với Vãn Tuyết, cho cô làm vợ cả, cô làm vợ lẽ. Nếu cô vẫn cố chấp, cẩn thận, chôn cùng Triệu Thừa Phong. Tên vô lại nhà ngươi, ngay cả quốc sư của ta, ngươi cũng dám trêu ghẹo, cứ chờ đấy. Được lắm, Triệu Thừa Phong, ngươi dám đánh ta. Trong vòng 3 ngày, ta sẽ tịch thu nhà ngươi, chém đầu chó của ngươi. Tịch thu nhà ông mày à? Theo chỉ ý của thiên hậu, yêu cầu ngươi trong vòng 3 ngày phải nộp đủ 10 vạn lượng bạc cống. Bây giờ, ngươi phải trôi qua háng của ta. Ta sẽ giúp ngươi xin tha, để ngươi dễ chịu hơn một chút, thế nào? Ta xem cả đại chu này, ai dám tịch thu nhà ta, chém đầu ta. Không cút đi, ta sẽ chém ngươi trước. Đồ điên, ngươi cứ chờ đấy. 3 ngày sau, bổn công tử sẽ đích thân tịch thu nhà ngươi. Biết nay hoàng hậu sẽ trả đũa, không ngờ nhanh như vậy. 3 ngày, 10 vạn lượng. Đây không phải là muốn tiền, mà là muốn mạng. Nếu là bình thường, 10 vạn lượng này quả thực không đáng là bao. Nhưng bây giờ, Ninh Vương phủ nghèo rất mồng tơi, chúng ta căn bản không lấy ra được. Bệ hạ, thật tốt với ta, gả cả 2 vị tiên nữ cho ta. Kiếp trước ta đã tích đức gì vậy? Giờ này con nghĩ mấy chuyện này, cái bệnh ngốc này chưa khỏi hẳn à? Có 10 vạn lượng thôi mà. Phải rồi vợ yêu, giờ cũng nên cho ta thấy dung mạo thật của nàng rồi. Muốn thấy mặt ta, ta thấy ngươi, nên lo nghĩ cách sống tiếp đi. Chẳng phải chúng ta có sư đại nhân sao? Cho ta mượn chút, ta hứa sẽ trả. Ta cứ tưởng ngươi có bản lĩnh gì, thì ra ngươi đang nhắm vào ta. Vẻ vênh váo lúc nãy đâu rồi? Ta là quốc sư, không phải kho bạc. Đừng nói là không có, cho dù có cũng không thể cho ngươi mượn. Sao? Sợ ta ăn bám? Không tin ta. Đất đai và tài sản của Ninh Vương phủ đều bị tịch thu rồi, ngươi chỉ còn cái phủ này. Ngươi lấy gì trả ta? Hơn nữa, lần này cho ngươi mượn, vậy lần sau thì sao? Ngươi không thể ăn bám cả đời chứ. Được ăn bám, ai muốn làm trâu làm ngựa? Ngươi nói đùa gì vậy? Nghiêm túc chút đi. Được rồi, ta không mượn được chưa? 10 vạn lượng còn con, làm tổn hại tình cảm đôi ta không đáng. Mới 10 vạn lượng bạc, ngạo mạn quá. Ngay cả khi ngươi là con gà để trứng vàng 3 ngày, ngươi cũng không thể đẻ ra 10 vạn lượng, nói gì đến độ lượng. Vợ à, cổ nhân nói hay, vợ không chê chồng nghèo, chồng không chê vợ xấu, ta còn không chê nàng xấu, nàng lại chê ta nghèo. Mới 10 vạn lượng mà. Nếu ngươi thực sự hào phóng như lời nói, ta thấy ngươi nên nghĩ cách trốn chạy đi, khinh thường ta. Nếu ta thực sự làm được thì sao? Nếu ngươi thực sự làm được, ta thực sự sẽ nhận ngươi làm chồng. Vợ chồng hào phóng, ta thích. Ngươi định làm gì? Cổ nhân nói hay, oán có đầu, nợ có chủ, bắt giặc phải bắt tướng. Nếu lão bộ già này muốn hại ta, ta sẽ hại bà ta trước. Hại bà ta? Làm sao hại bà ta? Điều này không khó. Viết bài viết nhỏ, bịa đặt chuyện xấu về bà ta, tìm người đóng kịch, làm hỏng danh tiếng của bà ta, làm cho nó tệ đi, mất hết danh dự. Bài viết nhỏ, bịa đặt chuyện xấu, ý gì vậy? Danh tiếng hoàng hậu không tốt, đâu phải ngày một ngày hai. Cho dù hoàng hậu thân bại danh liệt thì đã sao? Liên quan gì đến 10 vạn lượng của ngươi? Đương nhiên có liên quan. Chỉ cần các người làm theo những gì ta nói, 10 vạn lượng này nằm gọn trong tay. Ngươi muốn chúng ta làm gì? Các người ra đường, tìm mấy kẻ lang thang, đi khắp nơi phao tin đồn nhảm, nói bọn họ vào cung làm nam sùng. Tìm mấy người gầy gầy một chút, càng bẩn thỉu càng tốt, cứ nói bọn họ là cặn bã. Sau đó thì sao? Ngươi kiếm tiền kiểu gì? Các người nữ nhân lo chuyện buôn dưa lê là được. Chuyện kiếm tiền cứ để ta lo. Hắn rốt cuộc muốn làm gì vậy? Làm mấy chuyện này có tác dụng gì? Tên Triệu Thừa Phong này chắc vẫn còn ngu ngơ lắm. Chúng ta đừng nên tin hắn quá. Ngươi hãy chuẩn bị sẵn sàng, nếu bị tóm thì phải giấu đi, ta sẽ về cùng nghĩ cách. Vậy kế hoạch của hắn có nên làm nữa không? Ngươi là tụ y sứ, khắp thành đều là mật thám của ngươi này, dễ như trở bàn tay, vẫn nên thử xem sao.
Làm theo kế hoạch của ngươi rồi. Tiếp theo, hãy để ta xem làm sao ngươi có thể trong 3 ngày kiếm được 10 vạn lượng. Đơn giản. Đơn giản như Triệu Thừa Phong tên tiểu tử vô lại này điên rồi. Sắp chết đến nơi còn dám ngông cuồng. Còn có Lạc Vân Yên. 3 ngày sau, ta xem ngươi làm sao kết thúc. Tạ Lang, người ta Lạc Vân Yên là quốc sư, chúng ta không thể chọc vào. Cái gì mà quốc sư chó má, cô ta chỉ là một con à. Dám giúp tên tiểu tử đó làm nhục ta. Sẽ có một ngày ta sẽ khiến cô ta trước mặt ta. Ngươi còn dám nói. Ngươi không thấy mất mặt sao? Truyền một thánh chỉ lại bị một tên tiểu tử đánh. Chuyện ta bảo ngươi điều tra, thế nào rồi? Lại dám có người lan truyền lời đồn vu khống thiên hậu. Ngươi còn không mau đi, bất kể đứng sau cho ta. Thưa, vâng, còn lập tức sai người đi làm. Phụ thân đại nhân yên tâm, trong ngày hôm nay còn nhất định sẽ cho người và cô một lời giải thích. Ở nhà đã dặn ngươi bao nhiêu lần rồi, ở nhà có thể gọi là cô, nhưng ở bên ngoài phải gọi là thiên hậu và hoàng hậu. Ngươi muốn chết sao? Vâng, con biết rồi. Mau đi làm đi. Tiểu hầu gia, ngươi làm việc kiểu gì vậy? Chậm chạp, khiến ta bị phụ thân mắng một trận. Tiểu nhân đáng chết. Tuy nhiên, tiểu hầu gia, tiểu nhân đã tìm thấy kẻ đứng sau. Ai? Nói mau. Là Ninh Vương, Triệu Thừa Phong. Hay cho ngươi, Triệu Thừa Phong, thật là chán sống rồi. Chê chết mình chưa đủ nhanh, dám bịa đặt về hoàng hậu. Đây chẳng phải tự tìm đường chết sao? Người đâu? Theo ta đi bắt hắn. Chậm đã, tên tiểu tử đó hiện giờ có quốc sư Lạc Vân Yên bảo vệ, không thể hành động thiếu suy nghĩ. Nếu muốn bắt người, chúng ta phải tìm được bằng chứng xác thực. Bằng chứng? Chuyện vu vơ như vậy, ai mà để lại bằng chứng? Tiểu hầu gia, chúng ta có thể tìm được bằng chứng. Tốt. Triệu Thừa Phong, ta sẽ cho người biết chữ chết viết như thế nào. Dẫn đường. Hắn làm cái trò gì thế này? Tiểu hầu gia, tên Triệu Thừa Phong vô lại này thật to gan. Trước đó, hắn lấy danh nghĩa được Ninh Vương phong tước, gửi thiếp mời đến các gia tộc lớn, triệu tập những người này lại, thực chất là để đấu giá cơ hội dùng bữa tối với hắn, đấu giá cơ hội ăn tối với hắn. Hắn không phải bị điên rồi chứ? Một tên vương gia xa cờ thất thế, ai cũng tránh xa, sợ còn không kịp. Kiệu 8 người khiêng, mời người ta cũng chẳng đến, lại còn bỏ tiền ra ăn với hắn. Thật là đầu óc có bệnh. Tiểu hầu gia, tên Triệu Thừa Phong này đằng sau chắc chắn có yêu nhân xúi giục, không chừng là quốc sư. Chắc chắn là quốc sư đứng sau xúi giục hắn. Bọn chúng trước tiên tung tin đồn, nói một số bí mật trong cung, khiến mọi người tưởng rằng Triệu Thừa Phong hắn sự biết vài điều. Như vậy, những kẻ có mưu đồ khác nhất định sẽ muốn từ miệng hắn biết được một số tin tức về thiên hậu nương nương. Ồ, hóa ra là định làm thế này à? Dám dùng thanh danh và trong sạch của thiên hậu để làm ăn, thật là muốn tìm chết. Tạ Lang, chúng ta đến đây là để tìm bằng chứng, nhất định không được manh động. Nếu chứng minh được, không quá 3 ngày, hôm nay liền có thể khiến hắn mất mạng. Nói thế nào? Hắn không phải đang đấu giá buổi tối dùng bữa sao? Vậy chúng ta hãy đấu giá trước. Triệu Thừa Phong bàn luận chuyện hậu cung, vu khống hoàng hậu, bắt hắn của tang. Hắn chắc chắn không thoát tội. Có lý. Người mau chóng đấu giá, ta lập tức hồi cung bẩm báo. Ta muốn cô tận mắt chứng kiến tên tiểu tử này vu khống. Cô như thế nào? Ta muốn hắn chết không nơi chôn. Vạn nhất có người trả giá cao hơn thì sao? Bất kể như thế nào, nhất định phải đấu giá thành công. Có thể giết chết Triệu Thừa Phong hay không chính là dựa vào nước cờ này. Đến lúc đó lại tịch thu nhà hắn, bạc không phải lại về tay chúng ta sao? Ta còn tưởng ngươi có thể nghĩ ra biện pháp gì hay ho chứ. Đấu giá bữa tối, ngươi cũng nghĩ ra được. Trong triều của thực có không ít người ủng hộ hoàng hậu, nhưng trước khi thắng bại phân định, bọn họ sẽ không chọn phe, càng không dám công khai ăn cơm với ngươi. Đừng mơ tưởng hão huyền. Ngươi đừng thấy nhiều người đến vậy, bọn họ sẽ không trả tiền đâu. Mau chóng giải tán đi. Quốc sư, lời nói không thể quá tuyệt đối. Tiểu Ninh Vương, ngươi làm vậy thật keo kiệt. Nếu không có tiền ăn cơm thì cứ nói thẳng, chúng ta dù sao cũng sẽ không so đo với một tiểu tử. Ấy, chư vị đừng nóng. Kệ hắn đại vương tiểu vương hay Ninh Vương, ta Triệu Thừa Phong ít ra cũng là vương.
Nếu không nhầm, ta từ nhỏ đã lớn lên trong cung. Gần đây, chắc mọi người cũng nghe không ít lời đồn trong cung, nên ta quyết định ai ăn cơm với ta sẽ kể cho chuyện trong cung để làm rõ mọi chuyện, tránh có kẻ xuyên tạc. Nếu là chuyện phiếm trong cung thì thú vị rồi. Ai nói không phải, hắn chỉ là một tiểu tử, người ta chẳng coi ra gì. Biết đâu, thật sự có thể nghe thấy vài bí mật. Khởi điểm 2 lạng bạc thật kém cỏi. Ta trả 100 lạng, ta trả 200 lạng. Các người đám nữ nhân này điên rồi sao? Một tiểu tử như hắn biết gì chứ? Muốn nghe chuyện phiếm đến phát điên rồi. Chuyện trong cung mà cũng có thể tùy tiện dò hỏi. Người không thích nghe thì đừng trả giá. Dù sao bây giờ lời đồn đại khắp nơi đều chỉ để giải trí thôi mà. Tiểu Ninh Vương là từ trong cung lớn lên, không như những tin tức bên ngoài. Đáng tin cậy à? Cô, vị tỷ tỷ này thật tinh mắt, cũng là người có thú vui tao nhã. Vì sự hiểu biết của cô, ta quyết định tăng giá. Hậu cung không thể không nói 2-3 chuyện. Ta trả 500 lượng. Ta và hoàng hậu bí mật không thể không nói. Ta trả 1.000 lạng. Bã thuốc được luyện như thế nào? Ta trả 5.000 lượng. Vị huynh đài này, người muốn thử cảm giác làm bã thuốc có gan lắm. Ta trả 6.000 lượng. Ta trả 8.000. 1.000 lượng. Ta trả 6.000 lượng. Ta trả 8.000. Ta trả 10.000 lượng. Ta trả 15.000 lượng. Sao có thể? Không thể nào. Chỉ là một vài tin đồn nhảm nhí sau bữa trà, sao có thể khiến người ta đổ xô đến vậy? Cho nên, quốc sư, cô nên đọc nhiều sách, mở mang kiến thức. Thích hóng chuyện, tám chuyện là bản tính của con người. Có người để thỏa mãn tính tò mò, có người để dò la tin tức trong cung. Đây chính là tâm lý học xã hội. Tâm lý học xã hội, bản tọa đọc sách vô số, chưa từng nghe qua những điều cô chưa nghe qua. Về mặt này, ta vượt xa cô, vượt xa ta. Ta thấy ngươi đang tự tìm chết. Ngươi để Lê Thanh Nguyệt đi phao tin, bịa đặt tin đồn, bây giờ lại ở đây giao bán tin tức nội bộ hoàng gia, chẳng khác gì tự tìm chết. Ê, tỷ đừng kích động, ta trông cậy vào nó đấy. Tỷ xem này, ta trả 2 vạn lượng. Xưa có bà Phít ăn chưa bàn chuyện cổ phiếu, nay có ta Triệu Thừa Phong ăn tối tiết lộ chuyện động trời. Ông ta một bữa ăn bán được vài triệu đô la, ta lấy 10 mấy vạn lượng, không quá đáng chứ? Bà Phít gì, đô la gì, tự tìm chết. Đừng lôi ta vào. Muốn tịch biên nhà ta, chém đầu ta, lão tử sẽ cầu các người thành cá. Ngươi nói gì? Tên này dám ngông cuồng như vậy. Thiên hậu, thần đã điều tra rõ ràng, nhưng thiên hậu cũng biết thần xưa nay công từ phân minh. Vì vậy thần mới muốn thỉnh thiên hậu vi hành, tự mình đi xem bộ mặt xấu xa của đứa trẻ này và dụng tâm hiểm ác. Thiên hậu đại chủ chúng ta là do thiên mệnh, sao có thể để một đứa trẻ ý bôi nhọ và bịa đặt? Thiên hậu có thể nhân cơ hội này chiêu cáo thiên hạ. Triệu Thừa Phong vu oan thiên hậu đáng buồn chết, sư xuất hữu danh, không thể dị nghị. Tốt, hiếm khi người có tấm lòng hiếu thảo này. Bản cung sẽ tự mình đi xem đứa trẻ nhà Đinh Vương có thật sự ngốc không. Vì cô mà lo lắng giải quyết khó khăn là tâm nguyện của Lăng Vân. Tốt, ngày mai bản cung sẽ ban hồn cho ngươi. Chỉ cần ngươi nuốt trôi được phụ trấn quốc tướng quân, bản cung sẽ phong ngươi làm nhất đẳng hầu. Cảm ơn cô. Tốt. Nương, quốc cứu gia, bên ngoài có thị vệ nhà họ Tạ, nói có việc quan trọng bẩm báo, truyền hắn vào đi. Dạ. Tiểu nhân khấu kiến thiên hậu. Đứng dậy nói chuyện. Tạ ơn thiên hậu. Tiểu cứu gia, cơ hội tiệc tối đã bị tiểu thư nhà họ Mạnh lấy mất. Chỉ là giữa chừng liên tục có người vào giá. Ngươi coi thường ai vậy? Nhà họ Tạ ta thiếu tiền bữa cơm này sao? Ngươi mà còn dám vớ vẩn nữa, ta sẽ chém đầu chó của ngươi. Vâng. Tiếc là thời gian không đủ, nếu không còn có thể moi thêm 10 mấy vạn lượng, 15 vạn lượng, đổi lấy một cơ hội ăn tối với ngươi. Hơn nữa sau khi nạp cung vẫn còn dư. Ngươi vậy mà còn muốn moi thêm mấy vạn lượng nữa. Vợ nàng không hiểu đâu, ai mà lại chê tiền nhiều chứ? Không hiểu nổi. Đều nói ngươi là ngốc. Không ngờ trên đời này còn có người còn ngốc hơn ngươi. Một bữa tối có thể bán được 15 vạn lượng bạc. Cái này chính là tâm lý học xã hội.
Uy lực sao? Cái này thì tính là gì? Còn có cái ngốc hơn cái này nữa. Ngốc hơn cái này. Có người cá cược với ta, nói rằng chỉ cần nàng thua sẽ nhận ta làm chồng. Nói nàng có phải ngốc hơn không? Ai muốn nhận ngươi làm chồng chứ? Ta chỉ nói vậy thôi. Ai biết người thật sự căng thẳng cái gì? Cô là Trấn Quốc tướng quân, đích thân hứa gả cho ta làm vợ. Sớm nhận muộn nhận đều là nhận. À nhưng mà cô yên tâm, Triệu Thừa Phong ta chưa bao giờ ép người khác làm khó. Ta cũng đâu có nói không nhận ngươi làm chồng. Cái đó, đừng nói mấy cái này nữa. Tiếp theo phải làm gì? Người ta bỏ ra nhiều tiền như vậy, chắc chắn không phải người tầm thường. Phải chuẩn bị yến tiệc thật chu đáo. Yến tiệc thì không cần đâu. Nhưng mà, sau này, phải nhờ cả vào quốc sư rồi. Nhờ ta. Cô biết vẽ chứ? Ấy ra, người nghĩ quốc sư là dễ dàng làm vậy sao? Cầm kỳ thi họa chỉ là kỹ năng cơ bản của nàng thôi. Vậy thì tốt rồi, vẽ cho ta một thứ. Số tiền tiêu vặt này có giữ được hay không là phải nhờ cả vào cô rồi. Hèn gì không cho chúng ta đi theo. Thì ra, hắn đã biết từ trước. Vị khách này là nữ. Sao vậy? Ghen à? Hắn đâu phải người của ta. Ta ghen cái gì chứ? Ngươi là đại tướng quân, tự mình hứa gả, tuy không có cưới hỏi đàng hoàng, cũng coi như là thiếp. Sao lại không phải người của ngươi? Ta khinh. Ta đường đường là tu y sứ, sao có thể gả cho một tên nhóc làm thiếp chứ? Đừng có mơ giữa ban ngày. Ngươi còn biết mình là tu y sứ à? Nhìn những người khiêng kiệu kìa, nhìn xung quanh xem. Ngươi còn dám nói hắn là tên nhóc sao? Người khiêng kiệu, Kim Ngô Vệ. Kim Ngô Vệ sao lại xuất hiện ở đây? Người phụ nữ đó rốt cuộc là thân phận gì? Kim Ngô Vệ là thân binh của thiên tử. Người nghĩ ngoài đương kim thánh thượng còn ai có thể sai khiến? Hoàng hậu. Vậy nên kẻ bỏ ra 15 vạn lượng, kẻ bị hại lớn chính là hoàng hậu. Yêu hậu này muốn giết Triệu Thừa Phong là sự thật không thể chối cãi. Còn nữa, chính là bà ta ra lệnh cho Triệu Thừa Phong bù nạp cống ngân. Bà ta làm sao có giải vây cho hắn chứ? Nhưng nếu không phải hoàng hậu thì tại sao bà ta tối nay lại xuất hiện ở đây? Ấy ra, không quản được nhiều như vậy. Hoàng hậu muốn giết Triệu Thừa Phong, phải làm sao bây giờ? Cũng chưa chắc. Đừng vội, xem đã. Nếu tối nay người sống sót thì ta, Lạc Vân Yên, sẽ công nhận thực lực của ngươi. Thiên hậu, người là vạn kim chi khu, không thể dễ dàng xuất hiện. Chi bằng để cháu trai đi đánh trận đầu. Nếu Triệu Thừa Phong thật sự chỉ là một tiểu tử, cũng không cần làm ông úy pháp nhãn của thiên hậu cũng được. Hiếm khi người có hiếu tâm như vậy. Chớ làm mất mặt Tạ gia. Hài nhi lĩnh chỉ. Triệu Thừa Phong, bản công tử nói muốn tịch biên nhà ngươi thì sẽ tịch biên nhà ngươi. Nói muốn chém đầu chó của ngươi, hôm nay ta sẽ chém đầu chó của ngươi. Biết ngươi chán sống. Tuy nhiên, quy củ chính là quy củ. Muốn tìm chết thì đợi 2 ngày. Vội vàng thế. Sao nào? Âm phủ có người tình của ngươi à? Ngươi, tai họa đến nơi rồi, còn dám mạnh miệng. Người ta nói 10 vạn lượng cống ngân chỉ là 10 đồng xu, ngươi cũng không lấy ra được. Còn ở đây làm ra vẻ ái phong. Thật sự coi ta mù sao? Chuyện của ta không cần tiểu hầu gia bận tâm. Vỏn vẹn 10 vạn lượng, chẳng qua dễ như trở bàn tay. Ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi đang giở trò quỷ quái gì, dùng thanh danh của thiên hậu để đổi tiền. Thật là... Đừng nói không ai dám mua. Cho dù có dám mua thì bán được bao nhiêu tiền? Ta nghe nói là 1 lượng bạc khởi điểm, cuối cùng đủ tiền ăn một bữa không? Xin lỗi, khiến tiểu hầu gia thất vọng rồi. Cái này sao có thể như vậy? Ấy ra, cũng không biết là tên ngốc nào bỏ ra nhiều tiền như vậy ăn một bữa cơm với ta. Người nói xem, hắn có phải ngốc không? Tên ngốc, nhóc con. Bị một nhóc con say như trong chóng, thật là đồ vô dụng. Đồ mất mặt, còn không mau cút đi. Vị tiểu thư này
Cô là ai? Người không xứng biết ta là ai. Bữa tối khỏi ăn. Nói đi, người biết gì bí mật của hoàng hậu? Vị tỷ tỷ này quả là thông minh hơn Tạ Lăng Vân. Ta thích. Thích. Vô lễ. Ngươi tìm chết, tìm chết. Ta có vấn đề về đầu óc sao? Không rõ luật đại chu sao? Sao nào? Thích một người là tội chết sao? Nếu thích cô là một loại tội, vậy ta thả tội ác đập trời cũng cam lòng. Dèo miệng. Bộ hoa ngôn xảo ngữ này của ngươi lừa mấy cô nương khác thì được. Đừng có trước mặt bồn tọa mà làm trò. Nói thật cho người biết, là hoàng hậu nương nương phái ta đến. Hôm nay nếu người nói dối chính là lừa gạt. Đáng chết. Nếu người nói thật chính là phỉ báng thiên hậu, cũng đáng chết. Dù sao đi nữa, hôm nay ngươi cũng phải chết. Bây giờ còn thích ta nữa không? Quốc sư, kiểu gì cũng là tội chết. Lần này hắn chắc chắn thua. Hắn một tên tiểu tử, làm sao đấu lại Tạ Thanh Khâu yêu hậu kia chứ? Xem tiếp đi. Còn xem gì nữa? Hắn chết không còn nghi ngờ. Không thể để hắn chết được. Ta nói này, ta sẽ ra ngoài dụ yêu hậu. Cô nhân lúc hỗn loạn đưa thằng nhóc đó đi trốn. Nếu nó chết, dòng máu hoàng tộc sẽ tuyệt tự, yêu hậu sẽ nắm quyền. Đến lúc đó nhất định sẽ thanh trừng chúng ta. Quốc sư, chúng ta không thể do dự nữa. Ta muốn tin tưởng hắn một lần. Tin hắn. Ngươi lại đi tin tưởng một thằng nhóc. Có lẽ hắn đại nạn không chết, nhặt lại được một mạng, trở đến lanh lợi hơn. Nhưng dù sao hắn cũng chỉ là một thằng nhóc 10 mấy năm, có gì đáng tin chứ? Ngươi sẽ không phải là thích hắn rồi chứ? Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ai thích hắn chứ? Tóm lại, ngươi cứ xem rồi hãy nói. Ngươi đúng là bị ma ám rồi. Ta nói trước. Lúc nữa nếu hắn chết, ta chắc chắn sẽ chạy trước. Dù sao ta cũng có thể dịch dung. Nếu người muốn chết theo đó, thì đó là người đáng đời. Cứ xem đã. Sao vậy? Sợ rồi à? Nếu người cầu xin ta, có lẽ ta sẽ tha cho người một mạng. Kiếp sau, làm hầu gái cho ta. Cô muốn chơi ta dễ lắm sao? Nhưng trước khi cô muốn chơi ta, còn phải hỏi thần tiên tỷ tỷ của ta có đồng ý không? Tiên nữ? Tiên nữ gì chứ? Dĩ nhiên là tiên nữ trong giấc mơ của ta rồi. Quả nhiên là một thằng nhóc. Giết nó đi. Tiên nữ đang ở đây. Ai dám hốt láo? Đây chính là tiên nữ người nói đấy. Cho dù cô là ai, vì là do Tạ Linh Vân mời đến, chắc chắn có liên quan mật thiết đến hoàng hậu. Không thể nào không nhận ra dung mạo của hoàng hậu. Mấy tên đầu gỗ thời cổ đại muốn chơi trò mèo vờn chuột với ta, ta chơi cho các người. Phải thừa nhận, Lạc Vân Yên, kỹ thuật vẽ tranh này của nhiên tuyệt vời. Chỉ là không biết hoàng hậu thật sự có xinh đẹp như vậy không? Nếu thật sự như vậy, cũng không trách được lão hoàng đế lại trở thành chó liếm của nàng. Người lấy bức tranh này ở đâu ra? Bức tranh này là ta nhờ người vẽ theo dáng vẻ tiên nữ trong giấc mơ của ta. Tốn không ít nước bọt, còn cả nhiều bạc nữa. Người nói, người đã gặp nàng trong mơ. Dĩ nhiên rồi. Khi ta ngốc nghếch là lúc ta đi du ngoạn tiên giới cùng với tiên nữ. Tiên nữ chính là Tịnh Quang Thiên Nữ. Nàng là người duy nhất với tư cách là nữ tử thành tiên tại thế gian này. À đúng rồi, vị thần tiên tỷ tỷ đó còn nói, cô ấy nói cô ấy muốn ở trần gian tìm một thiên nữ nữa, truyền cho cô ấy bộ Đại Vân Kinh. Trở thành thiên nữ sẽ có thể quân lâm thiên hạ, trở thành bậc kiểu ngũ chí tôn. Thiên nữ
Đại Vân Kinh, dù là thân nữ nhi, vẫn quân lâm thiên hạ. Thần tiên tỷ tỷ gì đó đều là giả, chẳng qua chỉ là ảo tưởng của thằng nhóc này. Nhưng nếu thật sự làm theo những lời hắn nói, thì thiên hạ này sẽ không ai dám dị nghị ta nữa. Ta sẽ đường đường chính chính trở thành nữ hoàng. Cho dù có tìm thêm bao nhiêu hậu duệ hoàng tộc cũng không sao cả. Tỷ tỷ, tỷ tỷ, tỷ sao vậy? Ai là tỷ tỷ của ngươi? Đừng gọi bừa bãi. Ngươi đừng hòng dùng chuyện thần tiên tỷ tỷ để lảng tránh. Nói cho ta biết bí mật của hoàng hậu là gì. Ta đã nói rồi mà. Thần tiên tỷ tỷ chính là hoàng hậu nương nương. Ngoài bà ấy ra, còn ai có tư cách quân lâm thiên hạ? Thằng nhóc này tuy nói năng bậy bạ, nhưng lại đúng ý ta cần. Biết chiều lòng ta, hóa giải hoàn hảo thế cục này. Đằng sau chuyện này chắc hẳn có cao nhân chỉ điểm. Chẳng lẽ là Lạc Vân Yên? Phải là nàng. Thằng nhóc này lúc gặp ta còn nhỏ thế, không thể nào nhớ rõ mặt ta. Bức họa này phần lớn cũng là Lạc Vân Yên vẽ. Nhìn nét vẽ cũng giống. Sao nào, bí mật này của ta đủ giá trị chứ? Tỷ tỷ vẫn thích chứ? Cũng được. Nhìn vào việc hôm nay của ngươi thành tâm như vậy, ta sẽ tha cho ngươi một lần. Nhưng trong vòng 3 ngày phải giao cho ta Đại Vân Kinh. Nếu không, chỉ có đường chết. Muốn Đại Vân Kinh, cầu xin ta đi. Ngươi nói gì? Ta nói, cô cầu xin ta đi. Tìm chết. Tìm chết. Ta cống nạp bạc cũng đủ rồi. Bí mật của ta cũng không có vấn đề gì. Không lừa người. Ta cũng không vu khống hoàng hậu. Sao? Cô cho rằng hoàng hậu nương nương không xứng làm nữ hoàng? Còn nữa, cô là ai? Sao dám hô hào đánh giết ngươi? Bản cung thống trị giới ao hồ, tung hoành triều đình, lại để một thằng nhóc dám hỗn láo Triệu Thành Phong. Đáng chết. Thiên hậu, thằng nhóc đó nên chết. Kính xin hoàng hậu hạ chỉ thần thân xuất kim ngô về chém chết cái đầu chó của hắn. Người có não hay không? Hắn là Ninh Vương danh chính ngôn thuận, xuất sư vô danh. Người lấy cái gì giết hắn? Hơn nữa, Đại Vân Kinh một ngày chưa đến tay, ai cũng không được giết hắn. Vâng, giỏi cho một Lạc Vân Yên, lại nghĩ ra kế khiến ta không thể từ chối. Nếu như vậy, vậy thì đừng trách ta vô tình. Truyền chỉ dụ của ta, chiến sự biên quan khẩn cấp, triệu tập Tam Công Cửu Khanh thập bát tướng. Ngày mai bản cung ở Bạch Hổ Đường tự mình diễn luyện binh pháp, để Triệu Thừa Phong tham gia. Nếu không giao được kế sách, theo quân pháp xử lý. Hoàng hậu anh minh, hoàng hậu chiêu này của thực mỹ diệu tuyệt luân, chính là diễn luyện binh pháp. Như vậy Lạc Vân Yên không thể tham dự. Không có Lạc Vân Yên tọa chấn, chỉ dựa vào thằng nhóc Triệu Thừa Phong đó, chắc chắn có thể tùy ý hoàng hậu thao túng. Bản lĩnh thật sự của ngươi, nếu có thời gian định bợ, nửa phần lợi hại, cũng sẽ không bị Triệu Thừa Phong sỉ nhục. Thôi được, bản cung cho ngươi cơ hội này lại thể diện. Chiếu chỉ này do ngươi tự mình đi ban bố. Còn xin tạ ơn hoàng hậu. Triệu Thừa Phong, Triệu Thừa Phong, ngươi dám dùng ta làm khỉ, lại lừa ta 15 vạn lượng bạc. Ta sẽ khiến ngươi ăn không tiêu, mang không nổi. Ngươi đừng vui mừng quá sớm. Tạ gia sẽ không bỏ qua cho ngươi. Chúng ta vẫn nên suy nghĩ kỹ về kế sách tiếp theo đi. Quân đến thì đánh, lũ đến thì ngăn. Người ta còn chưa ra chiêu, cô lo xa làm gì? Tạ gia nhỏ bé, đơn giản. Cái này đi chợ nấu cơm, cái này đi mua giường ấm đệm em, cái này đi mua quốc sư. Ta đã nghĩ ra rồi. Cô không phải muốn mua thị nữ cho ta sao? Mua cho ta 18 người. Vóc dáng nhất định phải đẹp, trước nở sau cong, khuôn mặt phải xinh đẹp. Cho dù không bằng cô, cũng phải được 7-8 phần. Thị nữ này dĩ nhiên vẫn là bà lão là tốt nhất. Kinh nghiệm phong phú, không sợ bần sợ mệt, nấu ăn lại ngon. Không phải ai cũng nói nhà có người già như có báu vật sao? Mua cho ngươi 18 báu vật truyền ra. Ôi, quốc sư đại nhân của ta đang ghen đấy. Cút.
Vợ, ngươi làm sao nhận ra ta? Nhận không ra mặt, còn nhận không ra tay sao? Xảo quyệt. Trời không có mắt, lại để tên nhóc này nhặt được nữa. Ai ngờ, một nha hoàn xấu xí như vậy lại là mỹ nhân tuyệt sắc. Chờ ta dọn dẹp ngươi, rồi sẽ hưởng thụ mỹ nhân của ngươi. Ôi chao. Ninh Vương điện hạ, thật tao nhã. Sắp bị xử tử rồi mà còn có thời gian quấy rối nha hoàn. Dù nàng là thiếp, nhưng hiện giờ ta là Ninh Vương, nàng là Ninh Vương phi. Ngươi là ai mà dám gọi nàng là nha hoàn? Sắc lệnh hoàng hậu đây, nếu ngươi dám ra tay chính là kháng chỉ. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Triệu Thừa Phong, trước khi ta chưa đọc sắc lệnh, ta cho ngươi một cơ hội nữa để tiểu mỹ nhân này hầu hạ một đêm. Biết đâu ta sẽ tha cho ngươi. Sắc lệnh này ta nhận. Bây giờ ngươi không còn sắc lệnh trong tay, ngươi công khai sỉ nhục Ninh Vương phi, ta đánh ngươi chẳng có gì sai cả. Ngươi muốn làm gì? Ngươi dám? Ngươi ngứa ra rồi thì cút đi. Ngươi chưa đủ tư cách chơi với ta, lần sau dẫn người nhà đến. Triệu Thừa Phong, cứ chờ đấy cho ta, sao không đi? Là cuộc tập trận của Bạch Hổ Đường. Tập trận? Ngươi ngốc. Ngươi còn bé, làm sao hiểu được tập trận là gì? Không được, chúng ta phải chạy trốn trước. Chúng ta hãy nghĩ xem làm sao để trốn thoát thôi. Cô là Chu Bát Giới à? Mỗi khi gặp khó khăn là lại chia đồ bỏ chạy. Chu Bát Giới là gì? À, khen cô dễ thương đó. Bây giờ là lúc nào rồi? Có thể nghiêm túc được không? Triệu Thành Phong, cuộc tập trận của Bạch Hổ Đường không phải đùa đâu. Từ tướng quốc đến tiểu đội trưởng cấp thấp, nếu không trả lời được chiến thuật sẽ bị xử theo quân pháp. Chỉ là tập trận thôi mà. Ta đây là binh vương, còn sợ tập trận sao? Binh vương dựa vào ngươi. Không ngờ khoa học kỹ thuật của đại khá tiên tiến, không chỉ có thể luyện muối mà còn làm đường, thậm chí còn có hỏa khí. Nhưng vũ khí hiện đại ước tính một đêm không làm ra được. Cho dù đã vẽ bản thiết kế, họ cũng chưa chắc tin. Thôi vậy, vẫn là từ chiến thuật mà bắt đầu. Vợ, chưa ngủ à? Ta biết rồi, nàng đã nghĩ thông suốt. Vào đây, chúng ta nói chuyện đời. Ngươi không thể nghĩ đến việc khác sao? Việc Bạch Hổ Đường trọng đại liên quan đến sự sống còn. Ngươi còn có tâm trạng nghĩ đến chuyện đó? Chính vì ngày mai chưa biết thế nào, nên tối nay ta quyết định để lại cho nhà họ Triệu chúng ta một hậu duệ. Để lại hậu duệ, để lại cho ngươi một con khỉ lớn. Ngươi lại đây, ta dạy ngươi vài chiêu để ngươi dùng khi chạy trốn ngày mai. Chạy trốn? Sao lại chạy trốn? Thật nực cười. Ta là binh vương đặc chiến, không cần phải chạy trốn. Sao cô lại không tin chồng chứ? Ít nói nhảm. Tình huống này ngươi nên làm sao? Kiểm tra ta. Tuy ta là binh vương đặc chiến, nhưng ta không đánh phụ nữ. Ai nói người đánh ta? Lại đây, khóa tay ta lại. Ta dạy người cách thoát ra. Không cần thiết. Ít nói nhảm. Ngươi coi thường ai vậy? Làm sao có thể? Tên nhóc này chưa từng luyện võ, hắn không thể làm được. Vợ, nàng cũng không được à? Buông ra, ngươi. Chờ đã.
Kỵ binh Bắc Rồng đến đi như gió, sông pha cưỡi bắn không gì không tinh thông. Cả thiên hạ đều biết Bắc Rồng này chẳng qua chỉ là quá vạn không thể địch. Điều này khiến chúng ta làm sao mà bàn binh không bằng. Dùng đám xương cốt già này của chúng ta trực tiếp tự sát đi cho rồi. Ngươi tưởng là bàn binh thật sao? Chỉ là hoàng hậu muốn ly rượu giải binh quyền, dùng gà làm gương cho khỉ mà thôi. Loại cục diện chiến tranh này ai đến bàn đều là ba nước. Lão Mộc à, ngươi vẫn là người nhanh trí nhất. Con gái gả cho Tạ Linh Vân, quyền binh sớm giao rồi. Bây giờ cũng không cần phải lo lắng nữa. Biết vậy, ta cũng sinh thêm vài đứa con gái, tổng cộng có một, có thể khiến nhà Tạ để bắt tới. Lão tướng quân, những người con gái của ngài ta không có phúc hưởng thụ, nhưng mà ta lại có một biện pháp có thể cứu mọi người. Chỉ cần tiểu cứu gia có thể cứu được chúng ta. Chúng ta những lão già này chắc chắn sẽ chỉ nghe ngài mà thôi. Chỉ nghe theo ngài. Tốt lắm. Nói thật cho các người biết, ta đã bẩm thiên hậu mệnh Ninh Vương Triệu Thừa Phong tham gia binh đẩy. Chỉ cần chúng ta một lòng, bất luận hắn đẩy thế nào, chúng ta đều tập thể bác bỏ, liền có thể để hắn làm bia đỡ đạn cho mọi người. Triệu Thừa Phong, còn út Ninh Vương Triệu Thừa Phong, nếu hắn thực sự có thể tham gia binh đẩy, vậy chúng ta căn bản không cần bác bỏ, hắn đều nhất định chết không nghi ngờ. Hắn chính là hoàng tộc duy nhất huyết mạch. Các người như vậy tính là loại trung quân báo quốc nào? Lão Mộc, người nói vậy căn bản không đúng. Ngươi leo lên cành cao của Tạ gia, sao ra mưu chúng ta như vậy? Ngươi đây là xem náo nhiệt không sợ chuyện lớn, đạo hữu bất bần đạo. Đáng xấu hổ chính là ngươi. Như vậy một hồi chúng ta liền theo tiểu cứu gia nói làm. Chỉ là một tiểu tử, cái nồi này hắn gánh chắc rồi. Triệu Thừa Phong, Triệu Thừa Phong dám nói ta không đủ tư cách đấu với ngươi, để ta tìm phụ huynh, ta liền như ý ngươi, tìm một địa ngục sống cho ngươi. Vừa rồi nói cho ngươi tìm phụ huynh, liền tìm đến một đám cha, thực sự là ngoan ngoãn nghe lời ngươi. Ngươi chỉ giỏi nói thôi. Một lát nữa chờ chết đi. Ninh Vương điện hạ, vui lòng ngồi. Hiền chất, chúng đã liên kết muốn đối phó với ngươi. Hơi thở này, người cứ nhẫn nhịn. Đại trượng phu có thể thò ra thụt vào. Lát nữa ngươi đừng nói gì, ta sẽ làm chủ. Lão phu dù có hy sinh, mạng sống cũng phải bảo vệ mạng ngươi. Chớ gây xung đột với chúng, nếu không sẽ chết rất nhanh. Triệu Thừa Phong, không nghe lời người già sẽ gặp họa. Ta thấy ngươi vẫn nên ngoan ngoãn vâng lời đi. Mộc anh hùng, ngươi muốn ra mặt cho hắn, ta không có ý kiến. Ngươi xong rồi, tướng quốc tướng quân phủ sẽ đổi họ thành Từ gia. Không chỉ Mộc Ván Tuyết, mà cả hai con gái khác của ngươi. Còn những tiểu thiếp người cưới, ta sẽ nuôi giúp ngươi. Ôi lão Mộc, ai cũng biết người đánh giỏi, nhờ công đức tổ tiên, người mới làm tướng quốc. Hôm nay sao lại dũng cảm thế? Ta nghe nói người với lão Ninh Vương nhưng tình như huynh đệ. Chẳng lẽ thằng nhóc này nó chính là con của ngươi? Hiền chất à, ngươi phải nhẫn nhịn. Chúng đang cố ý khiêu khích, nếu ngươi không nhịn sẽ rất khó coi. Nhẫn nhịn cơn giận này vì hoàng gia, giữ lại một chút huyết mạch. Người khác đều ngồi xổm lên cổ đi vệ sinh rồi, còn nhẫn cái gì nữa? Tính là dòng dõi hoàng tộc nào? Ta đánh ngươi dám đánh lão phu? Tốt, rất tốt. Dám ở Bạch Hổ Đường đánh đại thần quân Cơ đương triều, nhìn khắp Đại Chu 300 năm. Ngươi, Triệu Thừa Phong là người đầu tiên. Đây là tử tội, thậm chí đều không cần binh lính nữa, có thể trực tiếp chém đầu. Lão phu bị đá một phát, đáng giá. Hiền chất à, hiền chất, sao ngươi lại nóng nảy như vậy? Hiện tại muốn sống sót, chỉ có vào cung với ta, quỳ xin hoàng hậu nương nương đặc xá. Tử tội, ông già thối tha này mới đáng chết. Thằng nhóc của Nhiên là thằng nhóc, thật đáng thương. Người nhất định không nhận ra đây là nơi nào? Đây là nơi trọng yếu của quân đội. Người đánh đại thần quân Cơ giống như nổi loạn. Nổi loạn đó, trong mắt các ngươi, ta chỉ là một đứa trẻ. Nhưng các ngươi đừng quên, nói cho cùng, ta vẫn là Ninh Vương. Các ngươi là cái thá gì? Thừa tướng đại tướng quân cũng chỉ là quan nhất phẩm. Ta chưa từng đọc luật pháp Đại Chu, nhưng ta cũng đã từng nghe nói, cho dù là quan nhất phẩm, ngay cả khi đến đất phong của phiên vương cũng phải xuống ngựa vái chào.
Các ngươi là cái hạng gì mà dám bảo ta ngồi cuối cùng, còn là cái ghế đầu cũ nát nữa. Chẳng phải đều nói con trai của Ninh Vương là một đứa trẻ sao, mà đầu óc lại tỉnh táo như vậy. Lần này sắp bị Tạ Linh Vân hại chết rồi. Có chút thú vị. Những người này đều gọi hắn là đứa trẻ, bắt nạt hắn không hiểu luật lệ triều đình và luật pháp Đại Chu. Nhưng Mộng Anh Hùng không thể không biết hắn lúc đầu tại sao không nói đến điểm này, mà cứ nhìn hắn bị bắt nạt. Không thì ngươi tưởng Mộng Anh Hùng làm sao trở thành Trấn Quốc đại tướng quân? Hắn đương nhiên hiểu luật Đại Chu, chỉ là hắn muốn Triệu Thành Phong cũng như hắn, nhẫn nhục chịu đựng, là một con rùa nghìn năm không thò đầu ra. Đây mới là lựa chọn khôn ngoan để bảo toàn tính mạng. Tiếc thay, bây giờ đã biết rồi, Triệu Thừa Phong không phải là thằng nhóc. Ta thật muốn chơi đùa với hắn một phen. Hoàng hậu nương nương giáng lâm. Bái kiến Hoàng hậu nương nương. Mau đứng dậy. Tiên nữ tỷ tỷ, ta cuối cùng cũng gặp được người. Người của thực còn hơn cả tiên nữ tỷ tỷ trong giấc mộng của ta. Còn trẻ trung hơn, còn xinh đẹp hơn, vóc dáng cũng hoàn hảo hơn. Tiên nữ tỷ tỷ, xinh đẹp, người thật láo xược, dám công khai trêu chọc hoàng hậu, thật là hỗn láo. Dù biết hắn đang giả điên giả ngốc, nhưng cái miệng nhỏ này của thật ngọt ngào. Đã lâu rồi không ai ta như vậy. Tiếc thay, sao ngươi lại họ Triệu? Miệng dù ngọt cũng phải chịu phạt. Được rồi, Bạch Hổ Đường là trọng địa quân sự. Vì mọi người đã đến, vậy thì bắt đầu nghị sự thôi. Bắt rồng xâm biên, đi lại như gió, đánh không lại, đuổi cũng không kịp. Các vị có cách nào giải quyết không? Tâu nương nương, trong chúng thần chỉ có Ninh Vương, ông ấy có phẩm cấp cao nhất. Chúng thần nhất trí đề cử Ninh Vương tiên phong chỉ huy. Chúng thần phụ họa. Cháu trai à, cha ngươi giao phó người cho ta là lão phu đã không tốt với ngươi. Để bảo vệ tướng quân phủ, ta đành phải nhẫn nhục. Ngay cả hôn ước của ngươi cũng hủy bỏ. Hôm nay đó là kiểu gì cũng chết. Con đừng nên liều lĩnh. Ta đã già rồi, cứ để ta thay con đi. Ông già này cũng tốt đấy chứ, nhưng ai nói với ông sẽ phải chết. Hiền chất, Bắc rồng giỏi nhất là cướp bóc, đến đi như gió, tác chiến đơn lẻ, lại càng vô địch thiên hạ, lại còn đánh kiểu hèn hạ, không bao giờ đánh trực diện. Chúng ta đuổi không kịp, cũng đánh không lại. Cho dù đánh trực diện, chúng ta cũng không cản nổi đội hình xung phong của bọn chúng. Còn căn bản không hiểu binh pháp. Đây là thế trận chỉ có chết, căn bản không thể phá. Các người phá không được, không có nghĩa là tất cả mọi người đều phá không được. Binh pháp bây giờ phá không được, không có nghĩa là binh pháp tương lai phá không được. Hiền chất à, con đừng cố chấp nữa. Trấn Quốc tướng quân phủ ta, Trấn Quốc 200 năm, cũng đến lúc giao binh quyền ra rồi. Chỉ cần ta chết, Thiên hậu nương nương sẽ tha cho con, lấy mạng đổi mạng. Coi như là ta thực hiện lời hứa với lão Ninh Vương. Ông già cũng được đấy, ông có tình, ta cũng không thể vô nghĩa. Chuyện hủy hôn ước, ta sẽ tha thứ cho ông. Chỉ là đám người Bắc rồng ban dợ, bổn vương căn bản không để vào mắt. Vị tướng già của là hào hiệp nghĩa khí, chỉ tiếc là tên nhóc này không hiểu tấm lòng của ông. Vì một lòng muốn. Vậy thì ngươi hãy nói xem, phương pháp phá giải của ngươi là gì? Triệu Thừa Phong, đừng trách ta không nhắc nhở. Nếu không nói ra được thì phải chết đấy. Kỹ thuật quân sự hiện đại không có sự phối hợp của súng ống, chúng cũng không dùng được. Phong cách tác chiến của Bắc rồng này giống như hải tặc thời sau, chỉ quấy rối thôi. Vậy hãy dùng trận pháp nguyên lương của tướng quân khách Khế Quang. Các vị hãy xem, đây chính là trận pháp của ta. Tiền hậu binh, tả hữu đao thủ, thương binh ở giữa, công thủ toàn diện. Đây là trận pháp thần kỳ gì vậy? Không thể nào. Cho dù giờ ngươi đột nhiên không ngốc nữa, nhưng ngươi chưa từng học binh pháp, làm sao có thể hiểu được trận pháp tinh xảo như vậy? Điều này tuyệt đối không thể. Thiên hậu nương nương, tên nhóc này chắc chắn là gian lận. Có lẽ là Lạc Vân Yên con nạc kia dạy hắn. Đúng, chính là Lạc Vân Yên dạy hắn. Mèo trắng mèo đen, bắt được chuột là mèo tốt, phá được địch là trận pháp tốt. Quan tâm ai dạy ta làm gì. Hơn nữa, ta còn cần người dạy sao? Đây, điều này tuyệt đối không thể. Hắn đã tìm ra cách phá giải, thành công vượt qua được chướng ngại này. Vậy chẳng phải đến lượt chúng ta gặp họa sao?
đều là những tên phế vật chưa từng thấy gì trên đời. Mặc dù trận pháp này tinh xảo, nhưng tuyệt đối không phải là sáng tạo đầu tiên. Tướng lĩnh của ta ở vùng duyên hải phía đông nam từ lâu đã dùng nó để đối phó sự quấy nhiễu của cướp biển. Chúng ta cũng đã ở chiến trường phía bắc thử nghiệm, hoàn toàn không thể ngăn cản sự xung phong của kỵ binh trọng giáp Bắc Rồng. Dưới sức mạnh kỵ binh, không gì là không thể phá hủy, không mọc nổi, hoàn toàn không thể ngăn cản. Lạc Vân Yên kiến thức uyên bác, lại dạy hắn dùng trận pháp này. Tiếc thay, phá không được. Kỵ binh sắt thép của Bắc Rồng cuối cùng vẫn là thế cục ba hướng bị động. Đại chu này là cái quái gì vậy? Có thể luyện muối tinh, biết nấu đường trắng cũng được, mà lại cả trận thiên nga cũng có. May mà ta còn giữ lại một tay, nếu không thật sự sẽ chịu thiệt lớn. Chư vị chớ vội, ta còn bảo vật chưa lấy ra. Đây là vật gì? Đây là của bản vương tự chế tạo ra, được đặt tên là Thần Uy Oanh Thiên Pháo. Thần Uy Oanh Thiên Pháo có tác dụng gì? Bẩm thiên hậu, vật này có thể bắn phá địch. Bắn phá địch? Ban đầu ta tưởng ngươi không ngốc nữa rồi, không ngờ ngươi vẫn ngốc như vậy. Tam nhãn thần của đại chu ta danh chấn thiên hạ, cũng không thể làm bị thương binh Bắc Rồng tí nào. Thứ đồ bỏ đi gì thế này cũng dám tự xưng Thần Uy Hống Thiên Pháo. Ta thấy còn không bằng pháo đón Tết, lại dám dùng thứ đồ bỏ đi này lừa gạt thiên hậu. Đây chính là tội lừa gạt quân vương. Kính xin thiên hậu trị tội Triệu Thừa Phong. Tử tội, tử tội, tử tội, tử tội. Triệu Thừa Phong, ngươi lại dám dùng một của pháo đến Bạch Hổ Đường lừa gạt. Lừa gạt bổn cung là chuyện nhỏ, chỉ hoãn quân cơ là chuyện lớn. Người đâu? Xử theo quân pháp. Hắn quả nhiên vẫn không được. Quốc sư, nếu chúng ta không ra tay thì tên nhóc này sẽ mất mạng. Nếu chúng ta không ra tay thì tên nhóc ngốc này sẽ mất mạng. Ngươi là Trấn Quốc tướng quân, là vợ của hắn, hai người cũng đã thành vợ thành chồng. Ngươi cứu hắn là lẽ đương nhiên. Ta là ai chứ? Sao phải cứu hắn? Ngươi ghen rồi. Cũng đúng, tên nhóc ngốc này tuy vô sỉ lại háo sắc, nhưng may là đại trí nếu ngu. Hơn nữa trong lòng hắn hiểu rõ hơn ai hết. Qua những ngày qua, ngươi đừng có nói với ta ngươi không chút rung động nào. Ai rung động chứ? Huống chi ta là quốc sư danh giá, làm sao có thể làm thiếp cho hắn được? Ồ, thì ra là vì chuyện này. Yên tâm đi, ta sẽ không tranh với ngươi. Nếu ngươi đồng ý cứu hắn, ngươi làm chính, ta làm thiếp. Đừng nói bậy. Thôi nào, ai cũng là người lớn cả, có gì mà không được. Huống chi ai mà không lấy vợ gả chồng. Tóm lại, thằng đáng ghét này còn chưa cần chúng ta xuất hiện. Nếu chúng ta xuất hiện cứu hắn, cả đời hắn chỉ có thể chạy trốn. Hắn không thể vào triều đình. Máu hoàng tộc này còn có ích gì? Nhưng mà hắn đã như vậy rồi, còn cách nào khác không? Ngươi xem. Hộ giá, mau, mau hộ giá. Mau chém hắn, mau chém hắn. Chờ đã. Dám hỏi hoàng hậu, Kim Ngô Vệ so với binh Bắc Rồng ra sao? Kim Ngô Vệ là quân của thiên tử, dĩ nhiên là vô địch thiên hạ. Tốt lắm. Thần Uy Xung Thiên Pháo của ta với loại pháo các người nói và Tam Nhãn Kính đều không giống. Pháo này bắn ra có thể nổ 2 lần. Các người cũng thấy rồi, ngay cả Kim Ngô Vệ cũng bị dọa, giật mình. Chẳng lẽ ngươi còn có thể dọa được kỵ binh Bắc Rồng? Dĩ nhiên là không dọa được, nhưng có thể dọa cho ngựa của chúng bỏ chạy. Không có ngựa, kỵ binh Bắc Rồng này còn gọi là kỵ binh nữa sao? Cỗ máy chiến tranh của ta phá không được kỵ binh Bắc Rồng. Thần Uy Xung Thiên Pháo của ta cũng không đánh được chúng. Nhưng kết hợp hai thứ lại có thể đối phó được. Hai thứ phối hợp tuyệt diệu. Tam Nhãn Kính của chúng ta lý do không đối phó được kỵ binh Bắc Rồng là vì sức mạnh không đủ, không xuyên thủng được giáp nặng của địch. Nhưng Thần Uy Xung Thiên Pháo này lại có thể nổ 2 lần. Ngựa chiến hoảng sợ, kỵ binh của địch sẽ ngã ngựa. Không có ngựa, chúng sẽ không chạy được. Cỗ máy chiến tranh của chúng ta sẽ giống như máy xay thịt, thu hoạch chiến trường. Phương pháp này rất hay. Cho dù là cỗ máy chiến tranh, cái gì gọi là Xung Thiên Pháo đều không phải là thứ cao thâm gì. Không ngờ kết hợp lại thực sự có thể phá thế cục. Thằng nhóc này, chẳng lẽ bản cung thật sự đã xem nhẹ hắn? Không được, thằng nhóc này nếu cho thời gian chắc chắn sẽ thành họa, tuyệt đối không thể để lại. Chúc mừng thiên hậu, mừng thiên hậu.
chặn chiến biên giới quân ta, thế như trẻ tre, cuối cùng cũng chịu giảng hòa. Thần không phụ sự trông đợi, chẳng phải điều nhờ chiến thuật và trận pháp của Triệu Thừa Phong sao? Ngươi chỉ là hên xui thôi. Ngươi có gì mà tự hào? Phải, thiên hậu dạy phải. Sao? Không phục? Thần không dám. Ngươi là phế vật. Dĩ nhiên không dám. Nhưng dù sao đi nữa, ngươi cũng là người Tạ gia chúng ta. Cho dù là phế vật thì cũng là vô dụng hơn người. Thiên hạ này sớm muộn gì cũng là của Tạ gia. Ta muốn để ngươi hơn người, như vậy mới có thể thể hiện uy quyền của Tạ gia chúng ta. Vâng, thần. Con nguyện ý làm phế vật của hoàng hậu nương nương. Tốt. Thứ thuộc về Tạ gia, chàng trai trẻ, có khả năng hay không có khả năng đều không sao cả. Chủ yếu là trung thành. Tiết tướng, hãy để trung thư tâu phòng đó làm An Quốc tướng quân, sắc phong làm Kỳ vương. Thần tuân chỉ. Quan sát các triều đại trước đây, Kỳ vương đều có tư thế của thái tử. Thiên hậu coi trọng ngươi như vậy, ngươi, đứa con bất hiếu này sao không bao tạ ơn? Con tạ ơn thiên hậu. Được rồi, đứng dậy đi. Ta giao cho người một việc khác. Làm thế nào rồi? Vâng, Triệu Thừa Phong quả nhiên không nói dối. Trên đời này, của thật có Đại Vân Kinh và của thật có ghi chép chuyện Tịnh Quang Thiên Nữ với thân phận là nữ nhi thành Phật ngay tại chỗ, làm điều kiện hòa đàm. Con đã mời Ma Vân Thượng sư Bắc Rồng đến rồi. Ông ta là thiên hạ tông sư, để ông ta giảng kinh, tuyên cáo thiên hạ. Thiên hậu với danh nghĩa nữ hoàng thống lĩnh thiên hạ cũng chính đáng rồi, sẽ không còn tranh cãi nữa. Tốt. Ngày mai thượng sư sẽ bảo triều giảng kinh. Trước tiên thử xem thái độ của văn võ bá quan. Nếu họ không phản bác được thượng sư thì có thể tuyên cáo thiên hạ. Thuốc súng cũng có rồi, kỹ thuật luyện thép cũng có rồi, kem đánh răng, xà phòng, thậm chí cả băng vệ sinh cũng có rồi. Triều đại quái gì thế này? Ta muốn có cơ hội lật mình cũng khó. Thật sự đau đầu. Quốc sư sao còn chưa ngủ? Đừng giả vờ nữa. Ta biết rồi. Ngươi si mê dung nhan của ta. Ngươi là dòng dõi duy nhất của hoàng thất. Đối phó với hoàng hậu tốt nhất là gì? Là gì? Tất nhiên là sinh con rồi. Ta sẽ giúp ngươi. Như vậy không tốt lắm. Trên đời đàn ông đều háo sắc. Ta, Triệu Thành Phong cũng không ngoại lệ. Nhưng phong lưu không phải làm bừa, không có nền tảng tình cảm. Chuyện như vậy Triệu Thành Phong ta không thể chấp nhận. Mong quốc sư tự trọng. Đừng giả vờ nữa. Ta biết ngươi thèm muốn thân xác ta. Được rồi. Ngươi làm sao? Làm sao mà phát hiện ra? Ba ngày 2 bữa, không phải ám sát thì là đầu độc. Bây giờ lại dùng cả mỹ kế nữa. Tạ Thanh Khục yêu nữ này thật sự muốn mạng ta. Ta không cho nàng một bài học thì không được. Đây là yêu nữ động Thanh Hồ, quả nhiên là do yêu hậu sai đến. Ngươi tên sắc lang này lại có thể nhịn được. Ta, Triệu Thành Phong không phải loại người đó. Được rồi, trước mặt ta đừng giả vờ nữa. Cái gì gọi là nền tảng tình cảm? Dối trá. Đến đó, ngươi với Lệ Thanh Nguyệt cũng chẳng bàn đến nền tảng tình cảm gì cả. Quốc sư của ta đang ghen đấy. Ai đang ghen? Cô ta là thiếp của chàng. Hai người các người, đó là điều đương nhiên. Có liên quan gì đến ta chứ? Ta ghen cái gì chứ? Quốc sư, ngươi thật oan uổng chúng ta. Tối hôm đó chúng ta thực sự chẳng làm gì cả. Cô ta chỉ thảo luận suốt đêm với ta toàn bộ tình hình quân sự của Đại Chu. À đúng rồi, ta còn tưởng ngươi thông minh uyên bác, hóa ra là do Lệ Thanh Nguyệt dạy. Cô ta, ngươi làm sao phát hiện ra? Quốc sư của ta trong sạch thanh khiết, là phượng hoàng trên cành. Sao lại thích một tên tiểu tử như ta, còn chủ động ôm ấp? Chúng muốn dùng mỹ kế, cũng không nhìn xem quốc sư ta là người xuất chúng tuyệt vời như thế nào.
Ta đâu có tốt như vậy. Hơn nữa, ta cũng không phải không thích. Chỉ là nói như vậy, quốc sư vẫn thích ta. Ta không biết, ngươi đừng hỏi ta nữa. Nhìn xem, chưa từng yêu đương, sao có thể ngây thơ như vậy? Lạc Vân Yên cô luôn gọi hoàng hậu là yêu hậu, còn tên sát thủ này lại tôn xưng là thiên hậu. Ai có chút đầu óc cũng có thể nhìn ra Tạ Thanh Khuê muốn dùng bị kế với ta, không cửa nào cả. Xem lão tử không câu được ngươi thành cá mè. Tính thời gian cũng sắp rồi. Bắt rồng là bại tướng, kẻ thất thế. Lão hòa thượng này đến Đại Chu ta, không bái không lại, không cung kính với bổn cung. Tạ Linh Vân cho hắn chút bài học, để hắn biết cái gì gọi là bản lĩnh thiên triều. Thần tuân chỉ. Ta Tạ Linh Vân tuy xuất thân danh giá, nhưng chăm chỉ học tập, 10 tuổi đã được danh hiệu thần đồng. Vừa học ở Quốc Tử Giám, lại vào Vân Uyên Các, nhưng lại bị tên tiểu tử Triệu Thừa Phong lần lượt sỉ nhục. Triều hội hôm nay chính là Tạ Linh Vân ta nổi danh thiên hạ. Lão hòa thượng này chính là bàn đạp của ta. Lão hòa thượng đã đến triều kiến, sao lại không quỳ không lạy trước hoàng hậu? Là đã gan to, quá to gan. Ai đi Đà Lạt, bần tăng là người xuất gia, chỉ bái Thế Tôn, không phải không cung kính. Thế Tôn, trên đời này chẳng có Thế Tôn nào cả. Thế Tôn chỉ là màn che của ngươi. Là ngươi bắt rồng thua Đại Chu ta, chỉ là không phục thôi. Điện hạ nói hay lắm. Những người man di này không hiểu lễ nghĩa, thật vô lễ. Quả nhiên là vương gia, đúng là nên nêu cao uy danh nước ta. Điện hạ quả nhiên là tài tử số một Vân Nguyên Các, nhất tiêm kiến huyết, đâm thủng lời nói dối. Câu hỏi điện hạ, vị trí vương gia của ngài từ đâu mà có? Dĩ nhiên là trời, là Thánh Thượng Phong. Thế ngôi hoàng đế Đại Chu là ai truyền lại? Dĩ nhiên là tiên đế. Thế ngôi vị tiên đế là cao tổ hoàng đế. Thế điện hạ có tin hay không? Đại Chu có một vị hoàng đế khai quốc, cái này còn cần hỏi sao? Ta đương nhiên tin. Với tuổi tác của điện hạ, chắc chưa từng gặp vị hoàng đế khai quốc này, nhưng ngài lại tin vào sự tồn tại của người. Bần tăng chưa từng gặp Thế Tôn, sao lại không thể tin sự tồn tại của người? Phải biết, Phật giáo chúng ta cũng là Thế Tôn thế hệ này nối tiếp thế hệ khác truyền thừa lại. Đây, người đang cố biện. Thế Tôn các người làm sao có thể so sánh với vị khai quốc mình? Việc này hoàn toàn khác nhau. Lời của vương gia rất đúng, đã là hai chuyện khác nhau. Ta thì thờ phụng Thế Tôn của ta, ngươi thì thờ phụng hoàng đế của ngươi. Điều này không thành vấn đề chứ? Ngươi quốc sư có thể vào. Ninh Vương điện hạ vẫn nên dừng lại đi. Ta là Ninh Vương điện hạ, sao lại không được vào? Bắc Sông phái một hòa thượng đến, khẩu tài xuất chúng, nghị luận vô địch, văn võ bá quan bị hắn phản bác đến mức hến, mặt mũi đã mất hết ra. Tên nhóc ngươi đừng vào là mất mặt Đại Chu. Điện hạ ngoan, nào ngồi xuống ăn kẹo, quốc sư lát nữa sẽ ra. Tên giám sát ngự sử này coi ta là nhóc à? Nhưng mà cũng đúng, ngoài mấy tên bị ta đạp dưới chân, những người khác chắc vẫn chưa biết ta đã không còn là tên nhóc năm đó nữa. Thượng sư của nhiên lợi hại, lại thêm một đại học sĩ văn hóa các, đây hẳn là vị thứ tư rồi nhỉ? Vị đại sư này thật sự lợi hại như vậy thì càng thú vị hơn rồi. Điện hạ, ngài không thích ăn kẹo à? Hay là chơi một chút? Không thích. Cái búp bê này cối xay gió, chống đồng. Ngươi là mèo máy sao? Lấy ra nhiều thứ thế. Gì? Mèo máy Doraemon. Doraemon gì? Con mèo sợ chuột đó. Mèo nào sợ chuột? Ở đây đóng thịt à? Đừng nói nhảm đi. Điện hạ, ngài vào đây là tự chuốc lấy nhục đấy. Mặt mũi triều đình nhà ta đã mất hết thể diện rồi. Nhà lão Ninh Vương, thằng nhóc đó, Triệu Thành Phong đúng không? Hắn không nên ở trong phủ trấn quốc tướng quân chơi bùn sao? Sao hắn lại đến đây? Cái này xưa rồi. Nghe nói đại nạn không chết, giờ cũng không ngốc nữa. Nhưng mà hôn sự bị hủy,
Vợ chưa động phòng, cũng tiện cho. Tề Vương Tạ Linh Vân, xem ra cũng không thông minh hơn là bao. Ôi trời, xong rồi. Vừa mới xuất hiện một đại học sĩ đến một tên nhóc. Mặt mũi của đại chu chúng ta chỉ trong một ngày hôm nay mất hết sạch rồi. Các người đang nói linh tinh cái gì thế? Ninh Vương, nhưng mà là tài tử số một đại chu mà. Ma Vân Thượng Sư, vị này chính là tài tử số một đại chu. Ninh Vương Triệu Thành Phong. Hắn xuất chúng tuyệt diễm, vô song vô nhị. Trước sau 500 năm, không ai có thể vượt qua. Ngươi, dám hay không cùng hắn một trận, tranh đấu cá nhân. Tên nhóc này cũng không phải là phế vật. Ít nhất là tâm địa xấu xa khá nhiều. Ban đầu Thượng Sư là đến để đối kháng với Văn Thần Đại Chu. Bây giờ, lại biến thành một trận chiến cá nhân. Thua, cũng chỉ là Triệu Thành Phong hắn, một mình mất mặt. Ăn uống cũng không quá khó coi, cũng có thể bảo toàn mặt mũi của Đại Chu. Không tồi, không sai. Ninh Vương trời sinh thông minh, chính là nhân tài đứng đầu Đại Chu. Thượng Sư dám chiến đấu không? À đúng. Đây chính là tài tử số một của chúng ta, tài tử số một thiên hạ. Người sẽ không phải là sợ chứ? Đến một trận đấu cá nhân chính diện. Đúng vậy, đến đi. Xin Ninh Vương điện hạ chỉ giáo nhiều hơn. Đừng tưởng ta không biết các người đang âm mưu điều gì, nhưng mà việc này lại vừa ý ta. Bị người ta bán mà còn cười ngây thơ. Triệu Thừa Phong là Triệu Thừa Phong. Ta cuối cùng cũng tìm ra được điểm yếu của ngươi rồi. Hóa ra là tham danh lợi. Ta Tạ Linh Vân cuối cùng cũng thắng ngươi rồi. Đại sư, ngài nhận thua đi. Chúng ta còn chưa tranh luận. Thắng bại chưa phân. Tại sao đệ tử phải nhận thua? Người xuất ra 4-0, sao phải chấp nhận thắng thua? Nếu trong lòng ngài đã có thắng thua, tâm ngài sẽ không thanh tịnh, sẽ không tu thành Phật được. Đại sư, ngài chấp trước rồi. Đệ tử không vì thắng thua, mà là vì chân lý. Chân lý không cần phải tranh luận. Chân lý tồn tại khách quan. Cho dù ngài thắng hay thua, chân lý sẽ không thay đổi theo ý chí cá nhân của ngài. Người xem này quả nhiên là một tiểu tử, nói toàn là những lời điên rồ. Vẫn là Tề Vương cao minh, tìm được một tiểu tử để đối phó với lão hòa thượng này. Dù sao người thường ai lại đi tranh luận lý lẽ với một tiểu tử chứ? Đúng. Vẫn là Tề Vương điện hạ, sâu xa mưu lược. Đúng là vậy. Cho dù không phải vì lẽ phải, bần tăng là quốc sư của Bắc Rồng, cũng phải vì Bắc Rồng tranh đấu thắng thua này. Đại sư, nếu ngài chấp niệm vào tục thế, ngài chỉ là một hòa thượng giả, Phật pháp không biên giới, tăng nhân tự có quê hương. Ta Ma Vân là Ma Vân của Bắc Rồng, lần này làm sứ giả cho Bắc Rồng. Thắng thua này phải tranh. Nếu như vậy, ta sẽ phải với đại sư nói dài nói rộng. Điều đó làm sao có thể? Hoàn toàn không thể. Không thể để hắn cướp mất hào quang. Ma Vân Thượng Sư, ngài đã nhận thua rồi. Vậy thì mau chóng vì Đại Chu Thiên Hậu thuyết pháp đi. Không ngồi yên được nữa rồi. Được. Tất cả đều cắn câu rồi. Ta biết các người muốn gì. Nhiều lắm. Nhờ Ninh Vương điện hạ nhắc nhở, bần tăng đã đại ngộ. Ta sẽ thuyết pháp cho các người. Đại Vân Kình có viết, Tịnh Quang Thiên Nữ với thân phận nữ nhi thành Phật tại chỗ. Đại Chu Thiên Hậu chính là ứng nghiệm với tư thế nữ vương thống lĩnh thiên hạ. Hợp tình hợp lý, không thể trách được. Chư vị đều nghe thấy rồi chứ? Hoàng đế Đại Chu ta đã lâu rồi không thể xử lý việc triều chính. Chính là Hoàng hậu nương nương đã hao tâm tổn sức, hết lòng vì nước. Tất cả đều vì cơ nghiệp Đại Chu. Nay lại có thánh tăng Bắc Rồng mang đến lời tiên tri của Phật giáo. Hoàng hậu nương nương lên ngôi hoàng đế chính là mệnh trời. Các người chẳng lẽ muốn phản nghịch sao? Này, thần tử chúng ta xin thỉnh Hoàng hậu nương nương lên ngôi. Không tốt. Nếu để cho yêu hậu này lên ngôi, cơ nghiệp 300 năm Đại Chu sẽ chỉ có thể dâng cho người khác mà thôi. Triệu Thừa Phong, ta là quốc sư, tuyệt đối không thể nhắm mắt làm ngơ. Hoàng triều lớn lao này rơi vào tay yêu hậu, lát nữa ta sẽ ngăn kìm Mô Vệ. Người tranh thủ mà chạy trốn. Tại sao phải chạy trốn? Vở kịch hay này mới chỉ bắt đầu. Bây giờ là lúc nào rồi? Người đừng có giả vờ nữa. Ta biết, người không ngốc, nhưng cũng không thông minh đến mức đó. Trong tình thế này, đại thế đã mất, đã thành định cục, đã không thể có cơ hội nào khác nữa.
Ngươi mau chạy đi. Nếu nàng lên ngôi, người đầu tiên bị giết là ngươi. Tất cả những điều này đều nằm trong kế hoạch của ta. Không cần phải quá ngạc nhiên. Bây giờ là lúc nào rồi? Ngươi còn khoác lác. Bây giờ không phải là lúc đùa giỡn. Muộn hơn nữa thì không thể trốn thoát được. Triệu Thành Phong, mặc dù ngươi đề tiện vô sỉ, mặc dù ngươi chẳng ra gì, nhưng cũng không đến nỗi đáng ghét như vậy. Ta, Lạc Vân Yên, đã sớm dâng hiến cho đất nước. Cả đời này không thể. Nếu có kiếp sau, chúng ta hãy gặp lại nhau. Trời ạ, đây là đang tỏ tình với ta sao? Vậy thì ta càng không thể đi. Triệu Thành Phong, ngươi rốt cuộc có phải là ngốc hay không? Ngươi còn chưa thấy rõ cục diện sao? Ngươi thực sự sẽ chết. Yên tâm, ta còn chưa nỡ để cô chết. Còn lại thì giao cho người đàn ông của cô đi. Chờ đã. Tất cả đứng dậy cho ta. Không được quỳ. Không được quỳ. Tử đạo đã tới nơi rồi, còn giả vờ cái gì nữa? Bây giờ càng oai phong, lát nữa càng khó coi. Ta ít nhất còn giả vờ. Các người là không thèm giả vờ. Ta, họ Triệu, chưa diệt vong. Hoàng thượng vẫn còn trong cung. Các ngươi đây là muốn mưu phản cướp nước. Mưu phản mà Vân Thượng Sư đã nói. Đại Vân Kinh nói, vị Bồ Tát hóa thân Tịnh Quang Thiên Nữ, tiên đoán nàng sẽ trở thành vương tương lai. Ai dám phản kháng nhất định sẽ bị trời phạt. Các người thực sự coi lời hắn như kim khoa ngọc luật đúng không? Thiên hậu nương nương là mệnh trời, hắn tiên đoán thiên hậu sẽ lên ngôi hoàng đế. Vậy lời hắn là chắc chắn không nghi ngờ. Ninh Vương đây là tự chuốc lấy họa, làm cây dung chuyển. Đại thế đã định, quá muộn rồi. Hắn đây là nâng một hòn đá chuốc lấy họa. Nếu không phải hắn tranh luận với Ma Vân Thượng Sư, làm sao có thể nâng cao địa vị của đại sư? Ngươi hẳn chưa nghe nói nhỉ? Nghe nói Đại Vân Kinh này là do hắn dò dỉ ra. Triệu Thừa Phong tên tiểu tử này chính là tội đồ làm bất nước. Một triều thiên tử, một triều thần. Ta nên theo ai? Chúng ta vẫn quỳ xuống đi. Nếu không, đầu cũng phải rơi xuống. Các người thực sự tin lời vị hòa thượng này nói? Đã không còn cách cứu vãn. Triệu Thành Phong, nghe ta, mau đi đi. Ta liều mạng cũng sẽ bảo vệ ngươi. Lạc Vân Yên, cô vẫn cho rằng ta là một tên nhóc sao? Ngươi không phải nhóc, nhưng ngươi cũng không phải thần tiên. Thế cục này, thần tiên cũng khó cứu. Yên tâm đi, chưa đến lúc chúng ta thua. Cô cứ chờ xem. Vì các người tin tưởng lời vị hòa thượng này nói, vậy ta sẽ hỏi hắn một câu hỏi cuối cùng. Các người đừng hối hận. Ban đầu tưởng hắn không phải là một tên nhóc, giờ xem ra cái đầu của hắn quả thực rất không được sáng suốt. Vào lúc này vẫn còn mơ mộng. Ai mà không nói chứ? Đừng nói hỏi một câu, mà là hỏi 100 câu, vạn câu. Có thể ngăn cản Tạ Thanh Khu làm nữ hoàng, quả thực là mơ mộng. Tất cả pháp hữu vi, như mộng như bóng, như sương như điện. Nên xem như thế. Đại sư, đây là chuyện trần thế, phải dùng cách thế tục. Nàng này nhiều lần bất nghĩa, không thể làm chủ muôn dân. Các ái khanh, đừng nghe lời lẽ vô căn cứ của Triệu Thừa Phong. Ai cũng biết hắn là một tên tiểu tử. Hôm nay hắn dám ở Điện Kim Loan nói lời nguyền rủa với bổn cung, tội đáng chết vạn lần. Người đâu, lôi hắn ra khỏi cửa ngọ môn, chém đầu thị chúng để làm gương. Hoàng hậu đây là muốn lật đổ triều đình rồi. Hà Nội đáng tiếc, Triệu Thừa Phong cũng coi như đã hết sức, nhưng đành chịu, mạnh hơn cả người. Miệng lưỡi dù sắc bén, kết quả vẫn không giữ được mạng sống. Triệu Thừa Phong mà chết, hoàng tộc Triệu thị như vậy là tuyệt hậu. Đại chu của chúng ta sắp thay đổi long trời lở đất rồi. Chuyện đến nước này, ngươi còn muốn khoác lác nữa không? Khoác lác, bây giờ không khoác lác nữa, nên hành động thật sự rồi. Hành động thật sự, bây giờ là lúc nào rồi? Ngươi còn giả vờ gì nữa? Ngươi mau cút đi. Chẳng lẽ cô không phát hiện vợ ta không ở đây? Lệ Thanh Nguyệt. Đúng vậy, ta đã nói sẽ câu hết cả Tạ gia thành cá mè. Bây giờ là lúc thu cần rồi. Triệu Thừa Phong, Kim Ngữ Vệ là thân binh của thiên tử. Người dám giết Kim Ngô Vệ, chẳng khác nào tạo phản. Chỉ cần ta bắn lệnh tiễn này, ngoài hoàng cung cấm quân 2 phủ Nam Bắc sẽ vào cung hộ giá. Đến lúc đó, tất cả mọi người
sẽ bị chém thành thịt vụn. Nếu cấm quân vào, vậy là mặt đã rách rồi. Có chính đáng hay không, có danh chính ngôn thuận hay không đều vô ích. Chỉ sợ hoàng thượng cũng sợ rằng khó thoát. Cấm quân vào, đó là chính biến. Chúng ta những lão thần này đều phải chết. Triệu Thừa Phong đáng chết này, nếu không phải ở đây gây rối, chúng ta làm sao lại rơi vào tình cảnh này? Bệ hạ, điều này sao có thể? Ngươi khi nào mưu tính tất cả những điều này? Cô có cho rằng ta hôm đó với vợ tối thổi nến là đi làm chuyện đó sao? Thật ra chúng ta chẳng làm gì xấu cả. Nàng ấy kể cho ta nghe sự nhà Chu, còn ta đang lên kế hoạch để hắn sắp mật thám Hoàng Thành Tư thâm nhập cung điện, chờ cơ hội cứu hoàng thượng. Người nghĩ sao? Xa như vậy, chẳng lẽ ngày đó người đã nghĩ đến chuyện hôm nay, cơ hội đấu giá bữa tối để ta giúp người nữ tỷ tỷ. Mọi chuyện đều là để dụ hồ ly tinh kia mắc câu. Hoàng đế sai lầm là không nên để cô và Lệ Thanh Nguyệt ở bên cạnh ta, bảo vệ ta. Thực ra, người cần được bảo vệ nhất chính là hắn. Tạ Thanh Thu nắm trong tay. Cho dù không có hòa thượng này, không có Đại Vân Kinh, chờ ta 3 đời, họ Triệu tuyệt tự bất cứ lúc nào cũng có thể giết chết hoàng thượng. Mưu sâu kế hiểm, âm thầm chuẩn bị. Thiên hạ vi kỳ, chúng sinh vi tử. Ngươi lại đi một ván cờ lớn như vậy, ngươi còn là người không? Thế nào, ta không gặp nạn lớn? Lời tỏ tình cô nói, có tính không? Tỏ tình gì? Ai tỏ tình? Chuyện lớn như vậy mà ngươi lại giấu ta, chỉ nói cho Lệ Thanh Nguyệt. Đừng ghen nha. Ai bảo vợ cô ấy có mật thám thiên tử của Hoàng Thành? Huống chi, nếu cô một mình lẻ loi chạy vào cung cứu người, nếu có chuyện gì xảy ra thì đau lòng lắm. Ngươi đừng nói linh tinh. Không tồi, quả nhiên là hoàng thất nhà Triệu. Trời phù hộ đại chu, hoàng thượng vạn tuế. Lũ tham quan sợ chết, xương mềm. Nếu không phải Thành Phong, các người há chẳng phải muốn diễn trò khoác áo vàng lên người trước mặt ta? Không được, ông già này quả nhiên tỉnh táo, phải hành động nhanh. Dám làm loạn trước mặt quốc sư, thần tử phạm tội chết. Các người nghe chiếu chỉ, từ xưa đế vương trị vì phải lập thái tử để củng cố quốc gia, tổ tiên nối dõi vạn đời. Ninh vương Triệu Thành Phong tính tình hiền lành, được chấm yêu mến, là người được mọi người mong đợi. Xấu rồi, hắn muốn lập Triệu Thừa Phong làm thái tử, chấm hôm nay liền lập Triệu Thừa Phong làm hoàng thái tử để nối nghiệp lớn, duy trì quốc tổ. Các khanh trăm quan hãy tuân theo lễ pháp, hết lòng phụ tá, cùng hưởng thịnh thế. Dám có chống đối, nhất luật nghiêm trị, tuyệt không khoan nhượng. Thần đẳng tuân chỉ. Tiếp theo sẽ phế ta, hoàng hậu này tuyệt đối không thể để hắn được. Chấm long thể hơi yếu, cần tĩnh dưỡng sinh cơ, để yên sa tắc. Hoàng hậu Tạ Thanh Khuê hiền lương đức hạnh, tài đức song toàn, rất được chấm yêu mến, lại được trăm quan vạn dân kính trọng. Đặc mệnh hoàng hậu tạm nhiếp quốc chính, giám quốc lý sự. Vân Yên, không sao chứ? Ta không sao, chỉ là không thể ngăn cản được yêu hậu này, chỉ có thể dùng chút sức lực cuối cùng giữ lại cho thánh thượng chút tỉnh táo. Đủ rồi, may mà đã khiến lão hoàng đế giữ được chút tỉnh táo này, nếu không hắn sẽ hoàn toàn nhượng ngôi, thì không chỉ là để hoàng hậu giám quốc đơn giản như vậy nữa. Các khanh đều nghe thấy rồi chứ? Hoàng thượng lệnh cho ta giám quốc, từ hôm nay trở đi bản cung không cần phải nhiếp chính nữa. Hoàng hậu nhiếp chính, có thể tôn thánh hậu. Chúc mừng thánh hậu, chúc mừng thánh hậu. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Vừa rồi phong Triệu Thừa Phong làm thái tử, bây giờ lại để hoàng hậu nhiếp chính. Có lẽ là mưu kế của đế vương lo lắng một nhà quá lớn mạnh, chỉ có hai người kiềm chế lẫn nhau, thánh thượng mới có thể yên tâm. Trong chớp mắt, Ninh vương làm thái tử, hoàng hậu làm thánh hậu. Về sau họ đánh nhau như thần tiên, chúng ta là kiến. Khổ. Các người mau bái kiến thánh hậu, bái kiến thánh hậu. Triệu Thừa Phong làm sao dám không bái, mau quỳ xuống. Đừng tưởng ngươi làm thái tử là có thể không quỳ. Thánh hậu là mẫu hậu danh nghĩa của ngươi,
Người không quỳ chính là bất trùng bất hiếu, sẽ không xứng đáng làm thái tử. Triệu Thừa Phong này mặc dù là thái tử, nhưng thánh hậu nhiếp chính, dưới mái nhà người ta làm sao có thể không cúi đầu. Vừa rồi con của trách chúng ta không được quỳ, bây giờ thì hắn cũng phải quỳ. Theo ta thấy, Triệu Thừa Phong dù không phải là kẻ ngốc, cũng sống không quá 3 ngày. Có thể sống sót qua hôm nay phải xem sao. Thần thể yếu, không quỳ được, xin Hoàng Thái Hậu tha thứ. Ồ, không biết con trai của ta bị bệnh gì? Bệnh cứng khớp. Người ta không sợ yếu đuối, chỉ sợ vô dụng, vẫn cứng đầu. Chẳng phải chết nhanh hơn sao? Chẳng bằng cứ làm một đứa trẻ. Triệu Thừa Phong, người thật gan. Người đâu giúp Thái tử điện hạ chữa bệnh cứng khớp này? Ta là quốc chữ. Các người hiểu hai chữ này có ý nghĩa gì không? Xâm phạm Đông Cung Thái tử, đáng chết. Hảo, Triệu Thừa Phong thật là ngang ngược, dám giết người trong điện Kim Loan. Sao Tề Vương cũng muốn xâm phạm bổn Thái tử? Ta dám giết cả ngươi. Ngươi thằng nhóc này. Thánh hậu, thằng nhóc này ngông cuồng, xin Thánh hậu phán xử. Thánh hậu, người hãy suy nghĩ kỹ đi. Không muốn thì sao? Sao nào, không dám đấu với ta? Vậy thì ngoan ngoãn quỳ xuống, cúi đầu tạ tội. Bản cung có thể tha cho ngươi một mạng. Đấu với ta, phải xem đấu thế nào. Nếu là đấu văn, cô còn sống lâu hơn một chút. Nếu là đấu võ, thì sợ là phải chết ngay tại chỗ. Chuyện gì vậy? Sao hắn lại có sát khí mạnh mẽ như vậy? Giống như từ địa ngục bò lên vậy. Không được, nếu ra tay thì người sợ chính là ta. Dọa ta. Nô già sợ quá. Yêu hậu này đã điên cuồng rồi. Triệu Thừa Phong, chúng ta gặp rắc rối rồi. Ta thích nữ nhân điên, càng điên càng tốt. Hoàng hậu nương nương, nương nương không sao chứ? Mau đi mời Trần Ngự Y đến. Tuân chỉ. Chờ đã, gọi cả lễ bộ thượng thư cùng đến. Dạ. Thần, thỉnh an Hoàng Thái Hậu. Được rồi, không cần đa lễ. Có thể làm bổn cung bị thương như vậy, chắc Lạc Vân Yên nữ nhân kia cũng không khá hơn là bào. Bổn cung lệnh cho các ngươi đi thay bổn cung giải quyết ta. Lạc Vân Yên, quý phi quốc sư. Thần, chỉ là một ngự y. Nếu người giúp bổn cung làm xong việc này, bổn cung sẽ phong người làm thái y viện chính, quản lý y vụ thiên hạ. Vi thần hiểu rõ, vi thần nghiên cứu độc dược cả đời, cam đoan làm được, hoàn mỹ. Lý thượng thư, ta biết bộ lễ các người luôn giao hảo với Lạc Vân Yên, nhưng người thực sự cam tâm cả đời bị tiểu nha đầu kia khống chế sao? Thần bất đắc dĩ. Người ta là quốc sư, quản lý tông miếu tế. Được rồi, ngươi đừng giả vờ nữa. Ngươi cùng Trần Ngự Y đi, nhất định phải đổ tội này lên người Triệu Thừa Phong. Thằng nhóc này giả điên giả dại, làm bổn cung gặp nạn. Hắn mới lên làm thái tử, lòng người chưa phục, căn bản không vững, nhất định phải trừ khử hắn. Yên tâm, làm xong việc này, bổn cung phong ngươi làm quốc sư mới. Thần, tuân chỉ. Dám ở điện Kim Loan động thủ với bổn cung không bao giờ để thủ qua đêm. Hai người các ngươi chờ đi lãnh án đi. Thánh hậu nương nương thật lợi hại. Lạc Vân Yên bị thương quá nặng, đã là người sắp chết, sẽ không thấy mặt trời ngày mai. Như vậy cũng tốt, tiện thể khỏi bẩn tay lão phu. Mau dùng độc, kẻo rước họa vào thân. Ta còn phải đổ tội cho Triệu Thừa Phong tên tiểu tặc kia nữa. Cô gái này luôn canh giữ, làm sao ta hạ độc? Vân Yên, Vân Yên, lúc nãy không vẫn tốt sao? Sao lại thế này? Nàng sợ mình ngã xuống, không ai ủng hộ ngươi nữa, sợ ngươi bị thiệt thòi trong triều đình nên mới cứ cứng rắn như vậy. Nàng ấy là vì ta. Nếu nàng ấy về kịp, điều tức dưỡng thương cũng không đến nỗi này.
Vân Yên, nàng yên tâm, ta sẽ không để nàng chết. Ta đã trải qua sinh tử, là từ biển máu núi lửa bỏ ra, không ai bị thương nhiều hơn ta, không ai hiểu việc chữa thương hơn ta. Ngươi hiểu chữa thương, thật là trò cười lớn. Thần không dám nói là thần y số một đại chu, nhưng nếu nói thứ hai thì không ai dám nói là nhất. Kinh mạch của Lạc Vân Yên đứt đoạn, nội thương, khí huyết hỗn loạn. Huống chi ngươi chỉ là một tiểu thái tử, cho dù là Đại La Kim Tiên tới cũng cứu không được. Chỉ là xuất huyết nội tạng thôi mà, nói văn vẻ làm gì? Thiên hạ này không ai hiểu xuất huyết nội tạng hơn ta, không ai bị đánh nhiều hơn ta. Xuất huyết nội tạng, ngươi hiểu gì về kinh mạch đứt đoạn? Ngươi hiểu gì về máu tràn nội phủ? Thôi thôi, ngữ y cái gì chứ? Ta thấy ngươi còn không bằng thú y, mau cút khỏi Ninh Vương phủ. Ta không muốn nhìn thấy ngươi. Triệu Thành Phong, đừng tưởng lão phu chưa từng nghe nói về ngươi. Một nhánh duy nhất của Ninh Vương phủ, một đứa trẻ sống nhờ người khác, huống chi là thảo dược. Cho dù là ngũ cốc, ta sợ ngươi cũng không phân biệt được. Ngươi hiểu cái gì về chữa thương? Đừng tưởng ngươi làm thái tử, lão phu sẽ sợ ngươi. Thằng nhóc vẫn là thằng nhóc, bệnh ngốc là bệnh cả đời, không thể chữa khỏi. Cho dù ngươi làm thái tử, vẫn chỉ là thằng nhóc. Ta đang vội cứu người, để ngươi sống thêm 2 ngày. Cút. Ngươi, Trần Ngữ Y, ngươi không dự chiều, ngươi không rõ. Ta nghe nói tên Triệu Thành Phong này đã không ngốc nữa. Không những không ngốc, mà còn áp chế được sứ thần Bắc Rồng, giữ gìn thể diện cho Đại Chu, thậm chí khiến Thánh hậu nương nương không thể làm nữ hoàng. Ta khuyên ngươi vẫn nên cẩn thận lời nói. Điều này sao có thể? Bệnh ngốc làm sao có thể khỏi? Không thể, không thể. Được rồi, bây giờ lo lắng ngốc hay không ngốc đã không còn ý nghĩa. Hắn muốn chữa thương cho Lạc Vân Yên càng tốt. Như vậy, Lạc Vân Yên chính là hắn chữa trị, cũng lời đổ tội cho chúng ta. Quả thực là tự chuốc lấy họa. Triệu Thành Phong, dù ngươi là thái tử, nhưng ta nhắc nhở ngươi, Lạc Vân Yên là quốc sư Đại Chu ta. Nếu ngươi chữa trị nàng, không những không giữ được vị trí Đông Cung, sợ rằng bạn cũng không giữ được. Ta khuyên ngươi vẫn không nên vì thể diện mà hy sinh 2 mạng người. Chữa không khỏi, vết thương nhỏ này ta chữa không khỏi, không cần các người ra tay, ta tự đi tiểu một lát. Được, ta sẽ đợi ngươi đi tiểu. Cho dù ngươi không ngốc, cũng không thể ngăn được kế kích tướng của lão phu. Ngươi cứ chờ đi. Chẳng lẽ tên nhóc này thực sự biết y thuật? Điều này không thể nào. Hắn từ nhỏ ở phủ thống quốc đại tướng quân, chịu bao nhiêu sỉ nhục, làm sao có thể có người giả điên giả ngốc 10 mấy năm? Huống chi hắn cũng không có đường để học y. Vợ à, đi giúp ta tìm một ít tơ tằm bò đi. À đúng rồi, còn giúp ta tìm một ít ống tre đến nữa. Hóa ra là thật sự không biết y thuật. Chắc hẳn hắn cũng biết Lạc Vân Yên chắc chắn không thể sống sót, nhưng mà đang cố giữ thể diện. Thôi, như vậy cũng tốt, cũng không cần bổn cung phải ra tay bổ sung nữa. Bổn cung phải về tọa thiền chữa thương. Nhớ gọi ta dậy, ta muốn tận mắt nhìn xem Lạc Vân Yên chết như thế nào. Tuân chỉ. Tơ tằm bỏ đi. Quả là trò cười lớn. Tơ tằm tính bình vị ngọt, giải độc trừ ẩm, mặc dù cũng có tác dụng cầm máu, nhưng mà chỉ dùng cho nôn ra máu, đi ngoài ra máu, chảy máu ngoài ra. Chưa từng có ai dùng nó để trị xuất huyết nội. Ta tưởng ngươi có bản lĩnh lớn, hóa ra cũng chỉ là hiểu biết nửa vời. Nửa vời, nửa vời. Ngươi biết cái gì? Đây là luyện đan. Luyện đan? Đừng bày đặt nữa. Tơ tằm bỏ đi thì là tơ tằm bỏ đi, chẳng lẽ còn có thể luyện thành tiên trường sinh bất lão? Ta thấy ngươi cũng đừng cố chấp nữa. Có thời gian đó, mau chóng giúp Lạc Vân Yên rửa mặt tắm thân, mặc quan tài đi. Được rồi. Người đúng là không thấy quan tài không đổ lệ, diễn kịch cũng phải diễn cho trọn vẹn, phải không? Rõ ràng là phân tằm còn sót lại trên tơ tằm. Nói trắng ra là phân tằm. Lạc Vân Yên cũng thật đáng thương, sắp chết rồi còn phải ăn phân sâu tằm. Ngươi làm loạn như vậy, không bằng trực tiếp bóp chết cô ta. Hoặc nếu không đỡ, khi còn nóng, quẹt thẻ lần cuối. Đầu óc ngươi mọc hậu môn à? Mở miệng ra là hôi thối. Lúc đầu không muốn so đo với ngươi, nhiều lần xúc phạm ta đều không để ý. Nhưng ngươi lại được nước lấn tới, dám nói về người phụ nữ của ta.
Lão già này miệng hôi quá, hắn ta cho ta. Ngươi dám? Ta là thái y, chính hiệu, quan ngũ phẩm triều đình. Cho dù ngươi là thái tử, cũng không được tùy tiện dùng hình phạt, mưu sát quan lại triều đình. Lại nhải. Thật sự đã giết. Ngươi muốn tạo phản sao? Cái miệng này cũng hôi thối, cắt lưỡi hắn cho ta. Triệu Thừa Phong, ngươi đừng vênh váo, ngươi trị bệnh cho quốc sư. Ta muốn đến trước mặt thánh hậu tố cáo ngươi. Ngươi chờ đấy cho lão phu. Thằng nhóc. Thái tử điện hạ, đây là thứ gì? Thật sự có hiệu nghiệm sao? Sao? Nàng cũng không tin ta. Thôi, không tin thì thôi. Cái này được làm từ tơ tằm bò đi và các loại thuốc khác chừng cất chế tạo, chuyên trị xuất huyết nội tạng và các loại xuất huyết sau phẫu thuật, đảm bảo chữa khỏi Lạc Vân Yên. Cái gì? Vợ, đang chơi đùa với ta sao? Thánh hậu nương nương, Triệu Thừa Phong vừa vào Đông Cung liền làm điều ngang ngược. Vì muốn thể hiện năng lực của mình nên đã dùng thuốc cho quốc sư, ngự ý hết lời can ngăn, nhưng không có tác dụng, bị Triệu Thừa Phong giết chết tại chỗ. Nay quốc sư bị hắn đầu độc, kính xin thánh hậu bình xét, phế bỏ chức thái tử của hắn. Thân cùng tán thành. Triệu Thừa Phong, ngươi còn lời gì để nói? Ta đã chữa khỏi bệnh cho quốc sư, còn gì để nói nữa? Về tên ngự y đó, hắn vu cáo thái tử và quốc sư, đáng lẽ phải trừng trị đích đáng, chữa khỏi cho quốc sư. Ngươi nói bậy, ta rõ ràng thấy ngươi dùng tơ tằm nấu thành phân tằm. Quốc sư đã kinh mạch đứt đoạn, máu tràn năm tạng, làm sao ngươi có thể chữa khỏi? Ngươi thật cho rằng chúng ta là kẻ ngốc sao? Cái gì? Phân tằm? Đó chẳng phải là phân sâu tằm sao? Ngươi dùng phân sâu tằm để chữa trị cho quốc sư. Bản quan cũng hơi hiểu chút y thuật. Phân tằm thứ này tuy có tác dụng trừ phong thấp và hòa vị hóa đờm, nhưng căn bản không thể chữa khỏi xuất huyết nội tạng của quốc sư. Lý thượng thư nói đúng. Tên này vừa lên làm thái tử lại tùy tiện xử trí tính mạng, hơn nữa lại hại đến quốc sư của Đại Chu. Nếu cứ tiếp tục như vậy, kế tiếp chẳng biết là ai. Chúng thần khẩn cầu Hoàng Thái hậu tước bỏ ngôi vị thái tử của Triệu Thành Phong. Thần cùng xin tán thành. Triệu Thành Phong, người nghe rõ chưa? Chưa chết quốc sư là tội chết. Bây giờ bổn cung sẽ tước bỏ ngôi vị thái tử của ngươi. Ngôi vị thái tử của ta là hoàng thượng đích thân phong. Cô nói tước là tước, cũng xứng đáng sao? Được, vậy ngươi cũng nên rõ, bản thiên hậu cũng là hoàng thượng đích thân phong. Người khác không quản được ngươi, ta quản được. Tên nghịch tử này tùy tiện xử trí tính mạng, giết chết quốc sư, thập ác bất xá. Người đâu? Bắt hắn cho ta. Đến đây đã lâu, cũng là lúc vận động gân cốt. Không phải nói hắn là một tiểu tử sao? Sao võ công lại lợi hại như vậy? Chẳng lẽ là tướng quốc lén lút dạy hắn? Ở đâu vậy? Tướng quốc bản thân cũng chỉ là một tên vô dụng. Chẳng lẽ con mèo còn có thể dạy ra hổ dữ? Là thái tử còn chống đối đến tiện giết hại vệ đây là tử tội. Đúng. Không ngờ quả nhiên có vài thủ đoạn. Vậy ta sẽ cùng ngươi chơi chơi. Đây là nội lực. Nếu nói về thế võ, 10 người như cũng không đánh lại ta, nhưng có nội lực, còn ta thì không. Không trách Lạc Vân Yên bị thương. Chơi lâu như vậy rồi, cũng nên kết thúc thôi. Ngươi yên tâm, đợi ngươi chết rồi, ta sẽ cho lão già hoàng đế xuống dưới đó gặp ngươi. Triều đại Đại Chu này, Tạ gia ta sẽ thay các người quản lý. Vân Yên, nàng tỉnh rồi. Lạc Vân Yên, ngươi là người là quỷ. Quỷ, làm thánh hậu nương nương thất vọng rồi. Nhờ có của thái tử điện hạ, ta Lạc Vân Yên không những không chết mà còn hóa nguy thành an, công lực lại càng tiến thêm một bước. Thật sự đã chữa khỏi cho hắn. Điều này không thể nào. Tạ Thanh Khu bị thương nặng, chắc sẽ yên tĩnh một thời gian, nhưng cũng phải đề phòng ra đòn hiểm. Không được, ta phải suy nghĩ thật kỹ, đào một cái hố để nhảy xuống. Quốc sư muốn lấy thần báo đáp ân cứu mạng của ta. Sao lại là cô?
Sao lại không thể là ta? Hai ta cũng xem như thành bài trúc mã, suýt nữa đã thành vợ chồng, cũng không phải người ngoài. Ngươi không phải luôn muốn ta sao? Ta cho ngươi cũng chẳng sao. Tạ Linh Vân không cần cô nữa rồi sao? Ngươi nói bậy. Ta, Mục Vãn Tuyết, quốc sắc thiên hương, ai dám khinh thường ta? Cô hãy về đi, ta tùy háo sắc, nhưng không phải loại hàng nào ta cũng ưng. Ngươi dám sỉ nhục ta. Cô lúc trước đã sỉ nhục ta như thế nào? Đừng tưởng ta không biết. Tạ Linh Vân cưới cô là để giành lấy quyền binh trong tay phủ trấn quốc. Giờ quyền binh đã đến tay, hắn cũng được phong làm tề vương. Muốn diệt cô cũng là điều dễ đoán. Sao? Từ một tề vương phi bây giờ chỉ là một thiếp, muốn trở lại làm thái tử phi sao? Đừng tưởng rằng bây giờ ngươi đã là thái tử thì hay lắm. Khi ngươi còn là đứa trẻ cũng đừng nghĩ xem mình khổ sở thế nào. Nếu không phải Mục gia thù nhận ngươi đã sớm nằm chết trên đường rồi. Ồ, ở đây lại nhắc lại chuyện cũ đúng không? Được thôi, vậy ta xem như vì lão tướng quân mà nhận cô làm nha hoàn sưởi ấm giường. Nào, chỉ cần cô chịu cởi đồ ngay bây giờ. Ngươi quá đáng lắm. Ta sẽ không tha cho ngươi. Biết hôm nay sao không nghĩ đến lúc trước? Lạc Vân Yên đáng lẽ phải chết. Không những không chết mà võ công còn tăng mạnh. Triệu Thành Phong, chờ bản cung khôi phục nguyên khí, nhất định sẽ giết người. Hoàng hậu nương nương, Mục Vãn Tuyết cầu kiến. Mục Vãn Tuyết, nàng ta đến làm gì? Cho nàng ta vào đi. Vâng. Vãn Tuyết bái kiến Thánh hậu nương nương. Đứng dậy đi. Nếu ngươi đến tố cáo Lăng Vân, bản cung không giúp được ngươi. Phụ nữ không có bản lĩnh, ở đâu cũng bị bắt nạt. Tố cáo ở đâu cũng đều vô ích. Thánh hậu nương nương dạy phải. Thánh hậu nương nương, mẫu nghi thiên hạ, là tấm gương cho chúng ta. Vãn Tuyết cũng muốn nắm giữ vận mệnh trong tay mình, nên mới cả gan đến bái kiến Thánh hậu, muốn dâng kế sách cho Thánh hậu. Chính là Thánh hậu chém giết sứ thần Bắc Rồng nhất định sẽ không buông tha, chẳng bằng chủ động tấn công. Trấn Quốc tướng quân phủ nguyện thay Thánh hậu xuất binh thảo phạt Bắc Rồng, nguồn gốc là muốn lấy lại quyền chỉ huy quân đội của tướng quân phủ. Nghĩ cũng hay đấy, cũng khá là dũng cảm. Nhưng mà ta có thể nhận được lợi ích gì chứ? Thánh hậu, Vãn Tuyết đã tính toán rồi. Thánh hậu cứ xem. Đánh một Bắc Rồng nhỏ bé lại cần quân 20 triệu lượng bạc. Đúng thế, Bắc Rồng của Nhiên là đà gầy còn hơn ngựa. Nhìn khắp Đại Chu, chỉ có ta, Trấn Quốc tướng quân phủ, có thể dẫn binh chinh phạt. Nhưng mà quân đội này, Thánh hậu có thể để thái tử lo liệu. 20 triệu lượng bạc này là một con số khổng lồ. Hắn, Triệu Thành Phong, cho dù bán nhà bán cửa cũng không làm được. Đến lúc đó, giết hay chém, chỉ cần một lời của Thánh hậu. Được, vậy thì ngươi đi truyền chỉ đi, để thái tử Triệu Thành Phong trong vòng 3 ngày chu cấp 20 triệu lượng bạc. Nếu không làm được, theo luật phải chém. Vãn Tuyết lĩnh chỉ. Triệu Thành Phong mà Triệu Thành Phong, người thật ngốc, dám sỉ nhục ta, ta sẽ khiến ngươi không nơi chôn xác. Nghe nói tối qua có người nằm trong chăn ngươi. Sao? Đây là sắp lập thái tử phi sao? Thái tử phi gì chứ? Ta không phải người như vậy. Đó chỉ là kế hoạch của ta. Làm thế nào để lật đổ Tạ Thanh Khu mà thôi. Nàng không thấy đây là kế hoạch sao? Không cần phải chứng minh gì với ta. Có liên quan gì đến ta chứ? Sao lại không liên quan chứ? Vị trí thái tử phi này từ đầu là dành cho nàng mà. Nàng quên rồi à? Còn thổ lộ với ta nữa chứ? Ai đã tỏ tình với ngươi? Triệu Thừa Phong, trong mắt người ta lại chẳng đáng giá đến vậy sao? Sao cô lại đến đây? Lúc trước cô đã đuổi ta ra khỏi nhà, sao không hỏi có đáng giá hay không? Sao? Xe lửa đâm tường mới biết ngoặt, nước mũi chảy đến miệng mới biết lau, đến lúc chết mới nhớ đến ta, phải không? Muộn rồi. Triệu Thừa Phong, ta cho ngươi một cơ hội cuối cùng, quỳ xuống tạ tội, ta sẽ tha ngươi một mạng. Cúi đầu nhận lỗi, tha cho ta một mạng. Cô bị bệnh à? Được rồi, mau trở về, rửa chân, sưởi giường cho tên tể vương kia đi. Đừng làm phiền ta nữa. Được, nếu người vẫn ngoan cố, đừng trách ta không nương tay. Thái tử Triệu Thừa Phong tiếp chỉ. Bản cung là mẫu nghi thiên hạ, lo lắng cho quốc gia, an không tộc, ngủ không yên, rồng xâm lược, dân chúng bất an. Bản cung quyết định xuất binh để yên ổn xã tắc, đặc biệt phái Thái tử Triệu Thừa Phong chủ cấp quân nhu, bạc trắng 20 triệu lượng, hạn chót 3 ngày. Dám chậm trễ, phế bỏ ngôi thái tử, trút khỏi Đông Cung.
20 triệu lượng bạc. Đây là thuế quốc khó cả một năm. 3 ngày. Làm sao có thể làm được? Các người muốn hắn chết. Sợ hãi. Sợ thì chủ động từ bỏ vị trí thái tử. Thành thật ôm đùi thánh hậu, làm một con chó. Cho dù người không ngốc, cho dù võ công người cao cường, sao? 3 ngày, chú cấp 20 triệu lượng. Cho dù nhà ngươi có một cái bình báo muốn đẻ ra trứng vàng, 3 ngày cũng không kịp. Triệu Thừa Phong, người chết chắc chắn rồi. Vậy cũng chưa chắc. Chưa chắc. Ta thấy ngươi điên rồi. Bị dọa ngốc rồi à? Nói năng không suy nghĩ, nói linh tinh rồi. Thật đáng thương. Triệu Thừa Phong, lần này thật sự xong rồi. Chúng ta hay là mau trốn đi thôi. Giữ được đồi xanh, không lo củi đốt. Đàn ông phải biết thò ra thụt vào. Lần này cứ thụt vào trước. Này khác, lại thò ra. Đó mới là người khôn ngoan. Triệu Thừa Phong, ngươi nghe lời ta khuyên đầu tiên. Mau chạy trốn đi. Dám khinh thường ta. Ngày đó ta có thể khiến người thành chó hoang. Hôm nay ta cũng có thể. Mộc Vãn Tuyết, ngươi sao lại hãm hại con trai của ta như vậy? Nhiều năm như vậy, lão phu coi như nuôi ngươi uổng phí rồi. Người đuổi ta. Nếu không phải ta khuất phục hầu hạ, tướng quân phủ sớm đã bị diệt rồi. Còn gọi hắn là con. Chẳng lẽ ta không phải con người sao? Ngươi. Con à, ngươi mau chạy đi. 3 ngày 20 triệu. Điều này căn bản không phải là chuyện người có thể làm. Mặc dù người đã vào Đông Cung, nhưng người vẫn nghèo rất mùng tơi. Huống chỉ 20 triệu. Chỉ cần 2 triệu đều lấy mạng người rồi. Chỉ là 20 triệu thôi mà. Các người chưa từng thấy tiền hay sao vậy? Đến lúc này rồi, ngươi còn tâm trạng này sao? Ngươi có nghe không? Nghe rồi, nghe rồi. Trong đầu ngươi đang nghĩ thành cái gì vậy? Đó là 20 triệu đấy. Thuế thu nhập một năm của quốc khố đại chu đấy. Ta đã nghĩ kỹ rồi. Chúng ta chạy về phía nam. Phía đó đều là tín đồ của ta. Họ có thể bảo vệ chúng ta chu toàn. Không sao cả. Chúng ta cứ lấy thân phận thái tử, khởi nghĩa, tự lập làm vua. Không ngờ đại quốc sư lại khí phái như vậy. Lửa đã cháy đến lông mày rồi. Đừng có lơ là như vậy. Ta đã sẵn sàng. Trước khi nữ hoàng kia giết đến, chúng ta mau đi. Chỉ có 20 triệu thôi mà. Không cần phải vội. Việc nhỏ, để ta nghỉ 2 ngày rồi làm. Có gì to tát đâu. Chắc hắn là bệnh ngốc lại tái phát rồi. Nói linh tinh cái gì ở đây vậy? Phải làm sao đây? Đường đi hiểm trở. Nếu bệnh ngốc của hắn tái phát thì chúng ta làm sao hồi được nữa? Triệu Thừa Phong, yên tâm đi. Ta đã quyết định giúp ngươi. Ta, Lạc Vân Yên, sẽ không bỏ rơi ngươi. Đại quốc sư của ta. Dù nàng thành tâm thành ý, khiến ta rất cảm động, nhưng ta thực sự không ngốc. Sao các nàng lại không tin chứ? Nếu các nàng không tin, mấy ngày nữa ta kiếm vài chục triệu tiền tiêu vặt. Vài chục triệu. Xem ra hắn là bệnh ngốc tái phát, không thể cứu vãn được nữa. Xem ra các nàng thật sự không tin. Tự các nàng xem. Triệu Thừa Phong, mấy ngày nay người cứ vẽ vẽ viết viết. Chính là vì cái này. Khoa học kỹ thuật đại chu không hề lạc hậu. Nhiều thứ đều không còn là gì nữa. Mấy thứ mới mẻ. Cho nên ta chỉ có thể từ khía cạnh kinh tế và những mặt khác mà thôi. Trái phiếu chính là một trong số đó. Đủ để chúng ta nắm giữ mạch máu kinh tế của đại chu. Chờ chúng ta nắm giữ túi tiền của đại chu trong tay thì sẽ có sức chiến đấu. Ít nhất Tạ Thanh Khu sẽ sợ hãi, không dám truy sát chúng ta nữa. Vô dụng. Người có biết không, đại chu từ lâu đã có trái phiếu này rồi. Cái gì? Đại chu lại có cả trái phiếu? Đại chu này rốt cuộc là triều đại quỷ quái gì vậy? Nghe người miêu tả hẳn là cùng một thứ, nhưng tên của nó hẳn không gọi là trái phiếu mà gọi là tín phiếu. Nghĩa là triều đình vay tiền dân chúng, rồi trong thời hạn quy định trả lãi suất nhất định. Trời ơi, quả nhiên là cùng một thứ. Triệu Thành Phong, chúng ta hãy chạy trốn đi. Người không đấu lại được họ đâu. Chạy. Sao phải chạy? Có trái phiếu càng tốt. Khỏi phải phí lời giải thích với chúng nữa. Vợ, nàng nắm trong tay tình báo đại chu, nhất định đối với người giàu hiểu rõ như lòng bàn tay. Chờ ta đưa cho nàng tiêu chuẩn chọn người. Nàng thông báo ngày mai đến họp. Ngươi thực sự muốn làm vậy sao? Nếu thất bại thì sao? Chúng ta thậm chí không có cơ hội chạy trốn. Chạy trốn, chính họ mới là người nên chạy trốn.
Huynh đài, lần này lại có phiếu tín. Định mua bao nhiêu? Mua cái gì chứ? Ngươi không phải là chưa từng nghe nói chứ? Cái này, lão huynh, có tin tức nội bộ gì à? Ta thực sự không biết ngươi làm ăn kiểu gì vậy. Thái tử mới là con trai út của lão Ninh Vương. Ai dám mua phiếu tín của hắn chứ? Cậu nhóc Triệu Thành Phong sao lại lên làm thái tử được? Sao hắn lên ngôi thì chúng ta không cần quan tâm. Ta nói cho các người biết, thay vì mua phiếu tín của hắn thì không bằng ném tiền thật xuống nước. Có khi còn nghe được tiếng động. Tể vương Giá Lâm. Các vị, quả là nhân trung long phượng. Đến nước này rồi vẫn dám ủng hộ thái tử, thật quả là có dũng khí. Tề vương điện hạ hiểu lầm rồi. Chúng ta đến đây xem náo nhiệt thôi. Ai cũng biết thái tử hôm nay là một cậu nhóc. Đừng nói đến mua phiếu tín, giấy vệ sinh lau mông cũng không mua một tờ. Đừng nói tuyệt đối như vậy chứ. Giấy vệ sinh thì vẫn có thể mua. Ta, Triệu Thừa Phong, không bán giấy vệ sinh. Các người dù muốn mua cũng không mua được. Không bán giấy vệ sinh, có thể mua thứ khác. Chẳng hạn hai mỹ nhân bên cạnh ngươi. Không bán giấy vệ sinh, có thể bán thứ khác mà. Chẳng hạn chính là hai mỹ nhân bên cạnh người đó. Cũng được. Ban đầu ta định các người mua quốc khố chứng thư, ta sẽ tặng thêm chút quà. Nhưng mà các người không cần. Vậy thì tan đi thôi. Quà tặng. Quà tặng gì có thể khiến mọi người móc hầu bao ra? Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn đem hai nàng ấy ra làm quà? Điều này cũng không đủ chia mà. Từ trước đã nghe nói quốc sư nghiêng đức nghiêng thành, khuynh quốc khuynh thành. Thật sự đem ra cho huynh đệ chúng ta chơi chơi cũng được mà, phải không? Rất tốt. Ta thích loại người miệng hôi như ngươi. Ngươi bây giờ quỳ xuống dập đầu cho ta. Ta sẽ bán cho ngươi 300 lượng quốc khố chứng thư. Ta khạc. Ngươi cái gì gọi là quà tặng ta phải quỳ xuống? Thật là, ta thấy là thái tử điện hạ bệnh ngốc lại tái phát rồi. Nói linh tinh. Ngươi bán cái gì gọi là quốc khố chứng thư? Không bằng lấy tiền đi tìm thầy thuốc xem bệnh đi. Nếu nói quà tặng, ta nói là tước vị. Tước vị thì sao? Cái gì? Tước vị? Ta nghe không nhầm chứ? Mua quốc khố còn có thể được tước vị. Cái gọi là sĩ nông công thương. Chúng ta những người làm buôn bán, dù giàu có ngang quốc gia, nhưng địa vị xã hội thấp nhất, cho dù có nhiều tiền nữa cũng không thể đến được vòng tròn của sĩ đại phu. Cho dù là để con cháu đi học thì cũng phải cần con cháu giỏi giang. Mấy đời người cũng chưa chắc có thể thay đổi giai cấp gia tộc. Nếu được tước vị này thì quả là một bước lên trời. Đây là có liên quan đến gia tộc vài trăm năm thịnh suy. Thái tử điện hạ, ngài nói cái 300 vạn lượng bạc trắng có thể đổi được tước vị gì chứ? Tước vị 5 cấp, công hầu bá tử Nam. Cho dù là cấp thấp nhất, Nam tước thì cũng phong địa 100 dặm, thực ấp 500 hộ. Đại chú ta, tước vị khó lấy, quý giá vô cùng. Dù không có thực quyền nhưng quan lại phẩm hàm dưới ngũ phẩm, gặp nam tước thì đều phải cung kính. Lễ phép đây quả là chuyện tốt ngàn vàng khó cầu. Các người đừng để hắn lừa. Tước vị gì chứ? Dù hắn là thái tử cũng không thể. Bán quan tước, đó là tử tội. Ta còn tưởng trên đời thật sự có chuyện tốt như vậy. Nếu thật sự có thể phòng tước vị, đừng nói quỳ, dù đập đầu cho nát cũng đáng. Hiện tại xem ra múc nước vào giỏ đều là giả. Mừng hụt một trận, suýt nữa thì bị tên thái tử nhỏ này lừa này. Triệu Thừa Phong, ta tưởng ngươi có bản lĩnh, cũng chỉ thế thôi. Không huy động được 2 triệu lượng, ngươi cứ rửa sạch cổ, chờ bị chém đầu đi. Đúng rồi, Đại Chu không cho phép bán quan tước, nhưng ta là thái tử, tự mình chiêu mộ vài tên vệ sĩ vẫn được. Vệ sĩ? Cái này vệ sĩ là gì?
Người nói là vệ sĩ Đông Cung. Đúng đúng đúng. Đông Cung vệ sĩ. Đông Cung vệ sĩ. Đó là đội vệ sĩ của Đông Cung. Thái tử có quyền tự mình chiêu mộ. Xem ra có cửa rồi. Thái tử điện hạ, ngài nói đến đội vệ binh Đông Cung này phải tốn bao nhiêu tiền vậy? Miễn phí. Miễn phí à? Miễn phí? Sao có thể? Sao lại miễn phí được? Đúng vậy, không đúng chứ? Chỉ cần các ngươi bây giờ quỳ xuống vái lạy ta là có thể làm vệ sĩ của ta. Chỉ cần các ngươi bây giờ quỳ xuống vái lạy ta là có thể làm vệ sĩ của ta. Triệu Thừa Phong, ngươi thật gan lớn. Vệ binh Đông Cung, đó là chức vị cao sang cỡ nào? Ngươi lại tùy tiện xử trí sao? Vì là vệ sĩ của ta muốn làm sao thì làm. Cần ngươi quản lý sao? Ta đếm đến 3. Ai quỳ xuống vái lạy, người đó vào Đông Cung. 3, 2. Chúng ta nguyện vì Thái tử mà tận tâm. Tốt lắm, nói xong chuyện miễn phí, vậy chúng ta lại nói đến chuyện thu phí. Gì? Thu phí? Ngươi không phải đang chơi đùa chúng ta chứ? Ta chỉ nghĩ việc này sẽ không đơn giản như vậy. Vậy chúng ta có phải lên thuyền giặc rồi không? Ta nói các ngươi một đám ngốc. Lời nói của một đứa trẻ cũng tin. Vào Đông Cung rồi. Các ngươi cứ chờ bị chặt chém đi. Thái tử điện hạ, ta có thể hối hận không? Dĩ nhiên là được, nhưng ta nói cho người biết, một cơ hội ngàn vàng, không chớp lấy sẽ hối hận. Rất tốt, các ngươi đều là người có đại nghiệp. Tiếp theo, ta sẽ nói về lợi ích của việc đóng góp. Ta tuy không thể phóng tước vị công hầu bá tử Nam, nhưng có thể nhân danh Đông Cung ban cho các ngươi những người bảo vệ này. Không đúng, không đúng. Ban cho các ngươi những vệ sĩ Đông Cung một tước vị tùy trình. Tước vị tùy trình. Đúng vậy, với tước vị tùy trình của Đông Cung này, các người có thể dùng danh nghĩa Đông Cung mà hoạt động. Về sau, dù là quan lại từ phẩm hàm ngũ phẩm trở lên, các ngươi cũng phải chào hỏi. Đến lúc đó, ta xem ai còn dám khinh thường các ngươi. Vì các người đã ở lại, chính là tin tưởng ta Triệu Thừa Phong. Vậy ta cũng không thể bạc đãi các ngươi. Vị tùy trình này gọi là Thái Bình thân sĩ, vì nó thấp hơn Nam tước, cấp thấp nhất, không có phong đất, không có thực ấp, càng không có thực quyền. Nhưng từ nay về sau, các người sẽ không còn là những thương nhân thấp kém. Các người là vệ sĩ Đông Cung, các người là Thái Bình thân sĩ. Thái Bình thân sĩ, nghe cái tên này thật là thanh lịch, thật là oai phong. Dĩ nhiên là oai phong. Các ngươi đã được phong Thái Bình thân sĩ rồi, ta vẫn có thể cho phép các ngươi về quê hương xây dựng bia đá. Ai bỏ nhiều tiền, ta có thể đích thân viết bảng hiệu cho các ngươi, dùng ấn của Đông Cung đóng dấu. Còn có thể xây dựng bia đá. Ôi mẹ ơi, đây không phải là áo gấm. Không về quê thì giống như áo gấm đêm hành. Bình thường chỉ có quan lại cấp 7 trở lên mới có khả năng ở quê hương xây dựng bia đá. Nếu thực sự có thể xây dựng bia đá thì đó là dù phá sản cũng đáng. Thái tử điện hạ, bây giờ ta còn cơ hội không? Dĩ nhiên là có cơ hội, nhưng mà ưu đãi thì không còn nữa. Lúc nãy cho người 3 triệu, bây giờ thì phải thêm tiền. Triệu Thừa Phong, người có chút khí tiết nào không? Đây rõ ràng là cây cỏ dại lung lay, người cũng thấy được, ai mà lại không thích tiền. Đừng nói là cây cỏ dại, cho dù là cỏ đuôi chó, ta cũng trị được. Tạ ơn Thái tử điện hạ. Ta thêm, ta gấp đôi, ta mua 5 triệu lượng, tất cả cho ngươi. Ta mua tất cả, ta mua tất cả. Được, các ngươi, từng người một. Cái gì? Trong một ngày lại thu được 50 triệu lượng bạc. Còn nữa, còn 20 vạn lượng vàng. Ngoại trừ nộp cho quân doanh, còn lại đều rơi vào túi của Triệu Thừa Phong. Quá điên rồ. Những người này vì một chức vị hiệp sĩ trống rỗng, thật là điên cuồng. Chức vị hiệp sĩ thì thứ yếu. Những thương nhân này có tiền nhưng không có địa vị, dùng tiền mua địa vị cũng không có đường. Triệu Thừa Phong chính là nhìn trúng điểm này mới để bọn họ không màng tất cả. Thật đáng chết. Thánh hậu nương nương, Triệu Thừa Phong này càng mạnh. Đến bây giờ chúng ta nhất định phải ra tay mạnh mẽ, sẽ hậu họa vô cùng. Ta thấy không bằng giết lão hoàng đế kia trước. Lão hoàng đế kia sớm
chết đến nơi rồi. Giết hắn giống như bóp chết một con kiến. Đơn giản như vậy. Triệu Thừa Phong là thái tử, hắn có thể chính danh kế thừa hoàng vị. Người có phải đầu óc bị hỏng rồi không? Vâng vâng vâng, Thánh hậu nương nương dạy phải. Vậy thì trước tiên giết Triệu Thừa Phong. Ngươi tưởng ta không muốn sao? Hạ độc, mưu sát, bị kế, ta có cách nào chưa thử. Thằng nhóc này mưu mô như cá trơn. Bên cạnh còn có Lạc Vân Yên và Lê Thanh Nguyệt bảo vệ, hoàn toàn không giết được hắn. Có rồi. Thánh hậu nương nương, ban đầu chúng ta tích trữ quân lương chính là vì Thánh hậu nương nương thân chinh, diệt Bắc Rồng, để danh chính ngôn thuận trở thành nữ hoàng một đời. Không bằng chúng ta tận dụng. Nhưng lần thân chinh này, chúng ta mang Triệu Thừa Phong theo. Thằng nhóc đó một khi lên chiến trường, chắc chắn chết không thể nghi ngờ. Được, làm theo lời ngươi. Lần này nhất định phải để hắn hoàn toàn quy tiên. Vâng. Cho dù ta là quốc sư, cũng chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Có mạng kiếm cũng phải có mạng tiêu. Theo ta, yêu hậu này tâm cơ sâu hiểm, muốn ngươi lên chiến trường rõ ràng là đã nảy sinh sát tâm. Mà theo ta hiểu về yêu hậu này, yêu hậu này nhất định sẽ tìm mọi cách để Triệu Thừa Phong chết trên chiến trường. Cho nên chúng ta đừng nghĩ đến tiền nữa, hãy suy nghĩ kỹ làm sao sống sót trên chiến trường thôi. Ta là một binh vương đặc chiến chính hiệu, đó là từ trong biển máu, núi xác bò ra. Muốn sống sót trên chiến trường chỉ có một cách. Cách nào? Giành thắng lợi. Giành thắng lợi, đúng vậy. Trên chiến trường không phải người chết là ta sống, chỉ có người thắng mới có tư cách sống sót. Người nói chuyện thừa thãi rồi. Chúng ta đương nhiên biết phải thắng, vấn đề là làm sao để thắng. Mụ yêu hậu này tính kế hại ngươi, chắc chắn nàng ta sẽ sai người đến nơi nguy hiểm nhất, không chừng còn ở phía sau hãm hại ngươi. Thế thì ngươi lại chưa từng đánh trận. Người thắng mới là lạ. Ta chưa từng đánh trận. Khi ta đánh trận, nàng còn tè dầm. Lại bệnh nữa rồi. Đừng nói nhảm nữa. Người cũng là người của Hoàng Thành Sở, Tú Y Sơ, có nhiều kinh nghiệm chỉ huy. Chúng ta hãy tính toán kỹ. Hắn có thể sống sót hay không hoàn toàn dựa vào ngươi. Ta thường chỉ huy, đó đều là mật thám. Ta thường chỉ huy thám tử, thường do thám tình báo ám sát địch thủ. Thế thì, nhưng mà để ta thật sự đi chỉ huy đánh trận, ta cũng không chắc chắn. Huống hồ còn có yêu hậu ở phía sau dìm hàng ta, khó dễ ta hạ độc thủ. Ta là Bình Vương. Bình Vương đó, ta cảm thấy rằng ngay cả nếu người không thử qua thì người có thể thử xem nàng biết Bình Vương đại diện cho điều gì không. Giá trị của Bình Vương các người hiểu không? Thánh hậu giá lầm. Thánh hậu giá lầm. Triệu Thừa Phong, bản cung ngày mai sẽ thân chinh rồi. Ngươi đã chuẩn bị xong chưa? Ta tự có sắp xếp, không cần Thánh hậu phải bận tâm. Lớn tiếng thật. Vậy thì nói xem, ngươi đã chuẩn bị gì? Có thể không nói không? Liên quan đến việc thảo phạt đánh dẹp, ngươi không nói, bản cung sẽ trị tội ngươi lơ là quân cơ. Nàng ta đến để thăm dò tin tức, sắp nhắm vào ngươi rồi. Ta là Bình Vương, còn sợ bà già này sao? Một ngày ngươi không khoác lác được à? Ta cũng chẳng chuẩn bị gì cả. Triệu Thừa Phong, người có biết giấu giếm quân tình là trọng tội không? Những gì nên nói ta đều đã nói rồi. Hơn nữa, tên Tạ Linh Vân chẳng phải mỗi ngày đều sai người theo dõi đã làm sao? Hắn rõ hơn ai hết. Không tin, đi hỏi hắn đi. Triệu Thừa Phong, người là thái tử, xuất trình sắp đến, lại có thể làm ra chuyện hoang đường như vậy. Đến lúc đó, ngươi ở chiến trường, đừng trách người khác. Cùng lắm thì cũng thế. Được, xuất trình sắp đến mà còn ngốc nghếch. Đến lúc đó, đừng trách bổn cung lấy mạng ngươi. Giết. Giờ thì chúng ta khó thoát rồi. Ta đã nói từ lâu rồi, không có lòng kia, không ngờ lại vô sỉ đến mức nội ứng ngoại hợp, khiến chúng ta rơi vào vòng vây, thật là đáng chết. Đừng nhắc đến yêu hậu kia nữa, bên ngoài có hơn vạn quân Bắc Rồng, chúng ta chỉ còn lại vài trăm người, cho dù có thể một địch trăm cũng chỉ có thể chết cùng một chỗ mà thôi. Triệu Thừa Phong, chuyện đã đến nước này rồi, ngươi đang làm gì vậy? Có vẻ như chỉ có thể chết trận tại đây. Bây giờ, nói gì cũng muộn rồi. Này, đồ ngốc, lại đây. Này, vợ,
Nàng đang làm gì vậy? Nàng muốn vì nhà họ Triệu chúng ta để lại dòng dõi. Chuyện này phải xem may rồi, không thể hấp tấp. Người nói linh tinh cái gì thế? Ta muốn nói là hai ta đổi quần áo, ta sẽ dẫn dụ bọn đuổi bắt. Còn ngươi thì tự mình chạy trốn đi. Nàng có nguyện vì ta mà. Ta là vợ ngươi, dĩ nhiên là nguyện vì ngươi rồi. Cô ta, quần áo của cô ta quá nổi bật, hay là đổi của ta đi, nhìn kín đáo hơn, dễ trốn thoát hơn. Nàng cũng muốn vì ta mà. Mặc dù người luôn ngốc nghếch, nhưng ta biết thực ra người không ngốc. Người hơn bất cứ nam nhân nào ở Đại Đều mạnh mẽ. Có được người con gái như vậy, còn mong cầu gì hơn nữa? Hai người có tình cảm. Ta, Triệu Thành Phong, cũng không thể vô tình. Ta đã từng nói, trên chiến trường, người thắng mới có tư cách sống sót. Lại đây. Đại chú Triệu Thành Phong ở đây. Chịu chết đi. Để cho các người biết cái gì mới thực sự là binh vương. Vợ, hôm nay nàng thơm quá. Là cô. Sao? Không thích? Ta so với hai nhà đầu kia thú vị hơn nhiều. Chỉ cần ngươi muốn trở thành người dưới trướng của ta, ta nguyện cùng ngươi chia sẻ thiên hạ. Chia sẻ thiên hạ, tiêu diệt Bắc Rồng là ta. Bây giờ ta đã lập được công lao bất thế, giao lại ngôi vị là lẽ đương nhiên. Sao lại phải chia sẻ thiên hạ với cô? Cô tuổi cao, hình ảnh không tốt lắm. Nếu người không biết điều, đừng trách ta không đương tay. Tên trộm không biết điều, chờ ta giết ngươi, rồi trở về giết tên lão tặc kia. Giang Sơn Đại Chu này sẽ thuộc về bổn cung. Hồ ly to gan, mau mau đầu hàng. Thua dưới một. Tên nhóc, bổn cung không phục. Không sao, yêu hậu này không làm hại được ta. Ta chính là binh vương chủ lực. Được, biết người là binh vương rồi. Tiếp theo chúng ta làm gì? Làm gì? Dĩ nhiên là phải chỉnh đốn triều cương, làm phúc cho dân. Còn chỉnh đốn triều cương nghe rất oai đấy. Cái này thật sự có thể. Ta tin tưởng hắn. Sau này các nàng chính là phi tần của Ngu Si Vương, chứng kiến phu quân tạo nên một thịnh thế.